I'm really glad to be here. Thank you very much. I will share my screen and we will start. Cô nói là cô cảm ơn mọi người rất nhiều về cái sự ủng hộ của các bạn dành cho cô. Thế và bằng cái việc là các bạn có mặt trong cái buổi học ngày hôm nay, bây giờ thì cô sẽ chia sẻ màn hình của mình. Can I share my screen because I see there's Linh với Dung kiểm tra giúp chị xem là cô chưa share được màn hình này. Em chuyển quyền host cho cô đi. Vâng, Okay. ok ạ, đây ạ. Okay. Perfect. Sorry again. Sorry, there is a problem here. Excuse me, I will ask for some help from the team here. Excuse me. Ok. Mọi người chờ một chút nhé. Cô đang có cái lỗi kỹ thuật gì ở phía bên đấy, cô đang chờ hỗ trợ. Έχω κάνει stop share.
Vâng ạ, có thể là bên đấy đang hơi trục trặc một chút về lỗi kỹ thuật màn hình một chút thì mọi người có thể chờ 1 đến 2 phút ạ. Mọi người lưu ý giúp em là cuối chương trình ngày hôm nay thì sẽ có những cái ưu đãi rất là khủng dành cho mọi người đăng ký chương trình khi mà xem hết chương trình ngày hôm nay nhé. Mọi người cố gắng xem hết like nhé. Em cảm ơn ạ. Đây được rồi đấy ạ. It seems that you still have an error somewhere. That's so. Do you need our support? We still have the file from Vietnam and we can share. Okay, no, it's just from the screen I have here. It's okay. I think I just found out the way. Let's see if it. Okay, do you see I see my screen? Yes, I see you are typing something. Yeah. Now it's okay. Is it okay? Yes, it's okay now. Okay, okay. Sorry for the the technical problems. Okay. You see my screen now, okay? Yes. Okay, so let's start. Hello again. I hope everyone is okay. You have a good time and things are going fine with COVID situation, finally. Today we're about to present the peelings of Juliette Armand from both Elements and Amazon line. And we are also going to focus a little on the triple action peeling system, which is an innovative system for exfoliation, containing all the 3 different types of peeling. So we will start from the definition. What is the peeling, first of all? Okay. Linh, I will give you the time to translate. Yes. Xin chào mọi người. Cô hy vọng rằng là tất cả các bạn đều khỏe và chúng ta gọi là vượt qua cái giai đoạn Covid khó khăn một cách gọi là yên ổn. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chia sẻ về cái chuyên đề về peel trong các sản phẩm peel trong các trị liệu của Juliette Armand, bao gồm có các trị liệu peel của 2 dòng, một là dòng Element và 2 là dòng Amazon. Và chúng ta cũng sẽ tập trung vào một chút vào một cái liệu pháp nữa là liệu pháp là peel 3 tác động. Đây là một cái hệ thống peel mà có thể nói là tân tiến. Nó giúp là loại bỏ các cái tế bào sừng ở trên da bằng cái việc là ứng dụng các cái phương pháp peel từ cả 3 cái phương pháp peel ứng dụng trong một cái trị liệu đó. Và chúng ta sẽ bắt đầu bằng cái định nghĩa về peel trước. Thì trước tiên là peel là gì nhá? Ok. Okay. So let's see what the peeling is. Peeling, according to the dictionary, is a stripping off or loss of epidermis as follows burns or therapeutic exfoliations. Exfoliation involves the removal of the oldest dead skin, the cells of the dead skin, from the skin's outermost surface. Recipes for peelings date back to medical texts of ancient Greece and Egypt. So it's something that really exists for a long, long time now. We don't see the text on the screen, Vaso. Okay. So you want to see the text? Yes, you have the text on, so right? I have translated. Okay, okay, then. Okay, now see. Okay, sorry. Thì đầu tiên là đi vào cái định nghĩa về peel. Thì peeling thì theo như là cái từ điển trong từ điển y học ấy, thì nó là một cái sự bóc tách hoặc là lấy mất đi các cái lớp biểu bì. Và bóc tách thì cái này nó có thể là tự thân nó bóc tách, hoặc là gì ạ, là do những cái tổn thương ví dụ sau bỏng, hoặc là sau các cái trị liệu lột tẩy, tức là chúng ta chủ động bóc tách. Thế thì việc mà tẩy tế bào chết hay là loại bỏ các cái tế bào chết ý, nó tham gia vào cái quá trình mà chúng ta lấy đi các cái tế bào chết già cỗi ở trên cái bề mặt trên cùng của cái làn da. Và cái công thức để mà tạo ra các cái sản phẩm peel ấy,
các cái thành phần ở trong đó ấy, thì nó đã được hình thành, được thành lập từ và trong các cái dữ liệu về các cái tài liệu về y học mà còn tồn tại đến bây giờ thì người ta thấy rằng là từ thời Ai Cập và thời Hy Lạp cổ đại đã hình thành cái liệu pháp này và đã có những cái công thức để mà lột tẩy này. Yeah, let's continue. Okay. Before starting analyzing the exfoliation process, let's see the keratinization process of the stratum corneum. Trước khi bắt đầu phân tích vào cái quy trình của cái việc mà loại bỏ sừng hóa thì chúng ta cần phải hiểu về cái quy trình gọi là quy trình sừng hóa của tế bào, tức là loại bỏ, trước khi loại bỏ thì nó phải sừng hóa đã thì mới loại bỏ được, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ hiểu, cần nắm rõ về cái quy trình sừng hóa ở trên lớp sừng. Okay, the function and purpose of keratinization is to form the stratum corneum. That's why we need the keratinization. Without keratinization, the skin would easily break, which could result in frequent infections. And keratin hardens as keratinocytes found in epithelial cells produce more and more keratin. Okay. Cái chức năng cũng như là cái mục đích của cái quá trình sừng hóa của da đó là để tạo ra được cái lớp sừng phía bên trên cùng ấy ạ. Mà nếu như không có cái quá trình sừng hóa này thì các cái tế bào nó sẽ rất dễ bị gọi là bị phá vỡ, bị đứt gãy và nó sẽ dẫn đến một cái hệ quả là các cái hiện tượng viêm nhiễm sẽ thường xuyên diễn ra trên da. Cho nên là keratin nó sẽ giúp làm cho cứng lại các tế bào keratinocyte, tức là các tế bào da ở dưới ạ. Và các tế bào này thì tức là những cái tế bào biểu mô, tức là tế bào ở phía bên trên, nó sẽ càng ngày càng sản xuất ra nhiều keratin hơn. Okay. The procedure of keratinization contains the stages of the creation of newborn skin cells in the basal layer. Then the creation of keratin. Keratin is made in spinal layer. Skin cells are flattened out in granular layer and they lose their nucleus. And skin cells reach the surface in the stratum corneum, flat and tidy. They are packed like dead cells. And then the desquamation process starts. I hope it's not very difficult for the translation to say all that together. That's fine. Thì cái quy trình mà sừng hóa trước khi mà loại bỏ thì phải có quy trình sừng hóa, thì nó sẽ trải qua các cái giai đoạn như sau. Thứ nhất là đầu tiên là một cái tế bào mới được sinh ra ở dưới cái tầng màng lớp đáy thượng bì. Tiếp đến là các cái keratin nó được hình thành trong các tế bào ở tại cái lớp gần với cả lớp hạt ấy. Thế và tiếp nữa là các cái tế bào dịch chuyển dần lên phía bên trên bề mặt, lên ở cái lớp tức là dịch chuyển dần lên trên lớp hạt. Thì càng lên trên lớp hạt thì các cái tế bào mất dần đi các cái nhân của nó ở bên trong. Thế và khi mà lên đến trên bề mặt rồi, nó đạt đến cái vị trí ở trên bề mặt da rồi, tức là ở trên lớp sừng, thì các tế bào nó sẽ biến đổi, nó sẽ phẳng xuống, dẹt xuống và dính kết lại với nhau. Và lúc này khi nó phẳng, nó dẹt xuống, dính kết lại với nhau thì cái quá trình tự loại bỏ các cái tế bào sừng bề mặt bắt đầu diễn ra. Okay. And then we have the epidermal desquamation, which is a natural procedure. It is a highly regulated process of invisible shedding of corneocytes from the outermost layers of stratum corneum. New enriched basal skin layers migrate to upper layers gradually, lose their nucleus. They are getting flattened and enriched with keratin. As they reach the surface of the skin, the connection between them is loosened, and then they are cut off. This is a procedure that goes on and on all the time. It's a circle going round and round. This occurs through the interplay between proteases
and their inhibitors that control the degradation of corneal desmosomes. Ok. Ok. Việc loại bỏ sừng thì nó là một cái quá trình tự nhiên và nó được điều chỉnh một cách rất là mạnh mẽ. Nó được điều tiết một cách rất là mạnh mẽ để mà loại bỏ đi các cái tế bào sừng già ở phía bên trên bề mặt đấy ạ. Và ở cái lớp bên trên ngoài cùng của lớp sừng, và cái điều này trong cái quá trình mà nó loại bỏ sừng hóa như thế này thì bằng mắt thường chúng ta sẽ không nhìn thấy được. Thì những cái tế bào mới và được gọi là được nhiều dinh dưỡng, được nuôi dưỡng ở phía bên dưới tầng đáy, được sinh ra vận chuyển dần lên phía bên trên và cũng dần dần mất đi cái nhân, cũng như là nó phẳng dần ra và nó trở thành là gì, là các cái tế bào mà nhiều cái phần keratin hơn ở trong đó. Và khi mà lên trên đến bề mặt rồi thì cái sự kết nối của các cái tế bào này nó mất dần đi, và lúc này nó bắt đầu nó rụng ra khỏi da. Đấy, thì cái quá trình mà kết nối rời da và rụng ra khỏi da được là nó là cái quá trình tương tác của cái enzyme protease ở trong da cộng với lại những cái yếu tố mà gọi là ức chế những cái enzyme này hoạt động. Tức là nếu enzyme nó hoạt động nó phải đo ở cái mức độ vừa phải. Nếu mà nó hoạt động mạnh quá thì có nghĩa là lấy đi nhiều cái tế bào sừng quá thì cũng không được, đúng không ạ? Cho nên là liên tục song song cái quá trình gọi là sản sinh protease để mà làm rời các tế bào sừng ra, nhưng đồng thời thì các cái thành phần ức chế nó cũng sẽ tham gia vào để mà cuối cùng là gì, là làm suy giảm bớt đi cái lượng sừng tích tụ nhiều ở trên bề mặt da. Thì cái quá trình này cô ấy nói rằng là nó liên tục nó diễn ra như là một cái chu kỳ, một cái vòng tròn, cứ lúc nào cũng có cái anh sinh ra, có anh loại bỏ đi, kiểu như thế, nó song song với nhau nó diễn ra. Ok. Okay. So there is a necessity of skin peeling treatments. Over time, and as we grow older, the ability of cell renewal decreases, even in a healthy skin, resulting in the accumulation of dead cells in the skin. And the skin not only looks tired and aged, but it is less effective as a barrier. So exfoliating... Okay. Cho nên là các cái trị liệu peel ấy là rất là cần thiết, bởi vì là cùng theo với cái thời gian khi chúng ta già dần đi thì cái khả năng gọi là tự làm mới, tự tái tạo lại của da ấy, nó cũng sẽ sụt giảm. Ngay cả đối với những cái làn da khỏe cũng sụt giảm cái khả năng này, và từ đó nó dẫn đến một cái hệ quả, đấy là sự tích tụ của các tế bào chết ở trên da rất là nhiều. Và lúc này thì cái làn da mà chúng ta nhìn thấy nó sẽ trở nên là mệt mỏi, già cỗi, và cái hàng rào bảo vệ tự nhiên của da nó cũng hoạt động kém hiệu quả đi. Okay. Exfoliating treatments are essential for many healthy skin concerns. For example, they can minimize fine lines and wrinkles. They can help promote a brighter, more even skin tone, especially on a sun hyperpigmented skin. Removing dead cells, we have a skin looking brighter and fresher instantly. Also, we have exfoliation in the need of removal of skin congestion by clogging the pores. The longer dry dead cells remain on the skin surface, the risk of them clogging pores and congesting skin increases. So we have to remove it very often. Along with oil and other debris, dead cells easily get trapped inside the pore, which creates the ideal environment for bacteria to thrive. This can result in acne-related skin concerns, from mild forms such as blackheads and pimples through to severe forms like acne cysts and nodules. Skin tone becomes smoother and the appearance of hyperpigmentation is minimized. And finally, it allows skin care products to penetrate deeper. Okay, sorry, it was much. Yeah. You can stop after about 2 or 3 bullet points. Okay, sorry, I will do that next time, yes. Yeah. Do you want me to say that again? No, that's fine. Okay. Yeah. Cái việc mà các cái trị liệu lột tẩy là nó
cần thiết và nó rất là thiết yếu cho rất nhiều các cái tình trạng da khác nhau. Tức là cụ thể là những cái tình trạng da nào? Thứ nhất là tình trạng da mà có nếp nhăn thì nó có cái khả năng để làm giảm thiểu bớt đi những cái nếp nhăn ở dạng nếp nhăn đang nhỏ, nông hoặc là những cái nếp nhăn dài và sâu. Thứ hai nữa là nó thúc đẩy cái quá trình làm sáng da và làm đều màu da, làm đều cái sắc tố da hơn. Đặc biệt là đối với những cái làn da mà bị tăng sắc tố do ánh nắng thì thường là nó ở bên trên bề mặt mà, cho nên là các cái tế bào chết, việc mà loại bỏ đi các cái tế bào chết ở trên bề mặt thì sẽ cho phép chúng ta có một cái làn da sáng hơn và tươi mới tức thì. Đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba là cái trường hợp mà ứng dụng trong da mụn và da sẹo thì chúng ta biết rằng là lột tẩy nó có thể giúp loại bỏ cái sự bít tắc ở trong lỗ chân lông, và da càng khô càng nhiều tế bào chết tích tụ lại ở trên bề mặt, càng khô thì nó sẽ càng tích tụ lại, và cái nguy cơ, cái rủi ro của cái việc mà bít tắc trong lỗ chân lông và tắc nghẽn của toàn bộ cái nền da ấy, nó sẽ tăng lên. Thì cùng với cái việc là dầu phát triển và các cái chất thải khác phát triển ở trên da thì các cái tế bào chết ý, nó rất là dễ bị gọi là bị trap, tức là bị bẫy lại, tức là bị gọi là bị dắt vào bên trong của các cái lỗ chân lông, và từ đó thì nó sẽ tạo ra một cái môi trường lý tưởng để cái vi khuẩn nó phát triển, và do đó thì nó sẽ dẫn đến là gì? Là cái tình trạng là mụn nó sẽ phát triển mạnh hơn nếu như mà cái tế bào chết không được loại bỏ. Nó có thể phát triển ở dạng là mụn nhẹ, ở dạng mụn đầu đen, hoặc là dạng mụn bã ấy, hoặc là nó có thể sang cái thể mụn nặng hơn, bao gồm có là các cái thể loại mụn viêm, mụn bọc, mụn mủ đó. Cái làn da thì khi mà dùng cái liệu pháp peel thì nó sẽ trở nên là mượt hơn, và cái bề mặt da, đặc biệt là cái bề mặt sạm tối xỉn màu của những cái da có nám ấy, nó cũng sẽ giảm bớt. Và cuối cùng nữa là các cái liệu pháp peel nó sẽ cho phép các cái sản phẩm chăm sóc da thẩm thấu vào trong da được gọi là được hiệu quả hơn, được sâu hơn. That's fine. Okay. There are different types of peels. Physical or mechanical peelings, they are being achieved through equipment of abrasive creams that induce a mechanical peeling on the skin. Okay. Có mấy cái loại peel khác nhau như sau. Thứ nhất là peel vật lý hay còn gọi là cơ học, thì nó sẽ đạt đến cái hiệu quả là loại bỏ bớt các tế bào sừng thông qua một là các cái phương tiện kỹ thuật, hoặc là các cái loại kem mà nó sẽ mài mòn, nó sẽ gọi là tác động ở dạng sạn hạt mạnh vào da ấy, để mà nó tạo ra cái hiệu ứng là peel cơ học ở trên da. Yeah. Okay. Proteolytic enzymes have been used for skin peeling and soothing. So by breaking peptide bonds, enzymes help keratinocytes on the skin to be removed. Cái dạng thứ hai đó là cái dạng là các cái enzyme phân hủy, gọi là proteolytic, tức là enzyme phân hủy các cái sừng dư thừa ấy. Đấy thì nó được sử dụng cho việc mà lột tẩy, đi kèm cùng với lại làm dịu da, và bằng cái việc là phá vỡ cái liên kết peptide ở trong giữa các tế bào thì enzyme nó sẽ giúp loại bỏ các cái tế bào sừng của trên da. Okay, and chemical peelings. Chemical peeling is achieved with the application of chemical substances such as salicylic, glycolic, and retinoic acids, which remove the superficial layers of the skin, causing a skin regeneration. And we will analyze it a little more in the presentation. Cái phương pháp thứ ba là phương pháp mà lột tẩy hóa học. Thì cái phương pháp này ấy, nó sẽ đạt đến cái việc là sử dụng các cái thành phần hóa học, chẳng hạn như là salicylic hoặc là glycolic hoặc là
retinoic acid thì nó sẽ loại bỏ đi cái lớp bề mặt da mà đồng thời là thúc đẩy cái quá trình là tái tạo da. Thì chúng ta sẽ đề cập đến phân tích kỹ hơn về cái loại hình này. Ok. Okay. Okay. Physical exfoliation products are those containing small particles like coffee, jojoba beads, sugar granules, bamboo beads, and others. They require manually rubbing. Oh, sorry, I will put that also that it will be easier to have them seen. They require to be manually scrubbed, rubbing the product on the skin to allow the particles to remove dead cells. Larger particles can be very abrasive and affect the skin barrier. And as you know, we have two excellent exfoliating products for physical exfoliation with perlites, the dermabrasion gel, and with cocoa beads, we have the cocoa exfoliation cream. This is the first type of exfoliation with mechanical rubbing. Okay. Okay. Thì cái loại hình đầu tiên là cái lột tẩy vật lý ấy, thì nó là những cái sản phẩm mà nó có chứa các cái dạng hạt, ví dụ như từ cà phê, từ jojoba, từ đường hoặc là từ tre chẳng hạn, cái cây tre ấy. Và những cái sản phẩm này thì nó đòi hỏi là chúng ta sẽ phải massage kỳ ở trên da, và để cho phép là các cái hạt đấy nó làm dịch chuyển và nó bóc các cái tế bào chết ra, làm rời ra. Thế còn các cái hạt đó thì kích cỡ của nó, những hạt lớn thì nó có thể là gọi là gây cái tổn thương mạnh ở trên da, tác động mạnh ở trên da, và có thể làm ảnh hưởng đến cái hàng rào bảo vệ da. Thì trong các cái sản phẩm của GA thì chúng ta biết là nó có hai cái sản phẩm mà lột tẩy ở theo cái phương pháp cơ học này, đó là sản phẩm dermabrasion gel. Hiện tại chúng tôi đang chưa đưa về mà mới đang thử nghiệm thôi ạ. Thì cái sản phẩm này là nó từ các cái hạt đá chân trâu. Còn một sản phẩm thứ hai nữa là từ các cái vỏ hạt coca ấy, là cacao ấy, thì là cái sản phẩm chúng ta vẫn hay dùng là cacao exfoliating cream. Ok, đấy là cái loại hình đầu tiên ạ. The second way of exfoliating was the enzymatic peelings. I will put all the lines here. Okay. They have been used and researched extensively for the positive effect they have on skin ulcers, as well as helping patients with severe burn wounds. Proteins destroy cell adhesions enzymatically through biochemical enzymatic ways with less irritation than acid treatments. Not only do they have great antibacterial and wound healing abilities, but they also are extensively used in wound care and particularly help in removing damaged and dead skin. Okay. Loại hình thứ hai là cái loại tẩy bằng enzyme. Thì cái phương pháp tẩy bằng enzyme này thì đã được nghiên cứu rộng rãi và cho thấy cái tác dụng tích cực đối với các cái vấn đề tổn thương trên da, ví dụ như là các cái vết loét này, cũng như là giúp cho các cái bệnh nhân bị bỏng nặng ấy, thì với cái việc mà sử dụng enzyme thì nó cái protein của nó phá hủy cái sự liên kết, cái sự kết dính của các tế bào, và phá hủy bằng cái phương pháp enzyme thì nó ít gây kích ứng hơn so với lại bằng axit. Và không chỉ có cái khả năng là loại bỏ đấy mà chúng còn có khả năng là kháng khuẩn, chữa lành các cái vết thương, và đồng thời là không gây kích ứng này, và được sử dụng rộng rãi ở trong cái việc chăm sóc các cái vết thương và giúp da nó tự loại bỏ cái phần da chết và cái phần da tổn thương ở bên trên. Đấy, khi mà có cái tổn thương ấy, thì sẽ cần bỏ bớt đi cái phần bên trên đấy, thì enzyme nó sẽ an toàn hơn. Cho nên là chúng tôi thì đã ứng dụng nó để mà chúng tôi tối ưu cho cái việc mà tẩy da chết, và đặc biệt là vì nó dùng được cho cả da mà nhạy cảm, da yếu, cho nên là cái sản phẩm enzyme của GA là dùng trong cả vùng da mắt.
Okay. No, not yet. Okay. Okay, because of these properties the enzymes have on the skin, they are optimal for application in the eye area. When we want to have exfoliation in the eye area, they are the best products to use. Not many people try to exfoliate the eye area because we think it's very sensitive, and it is very sensitive. But through the enzymatic way, we can help this area very much also to add to the treatment of the whole face, and so we have even greatest results. Okay. Như lúc nãy ta có nói đấy thì với những cái đặc tính của cái enzyme như vậy, cái độ an toàn của nó, độ lành tính như vậy, cho nên là nó phù hợp để mà lột tẩy được cả những cái vùng da, ví dụ như vùng da mắt. Thì cái vùng da mắt thì nó đặc biệt là một cái vùng mà da khá là nhạy cảm, nên là không có nhiều người là dám tẩy tế bào chết cho cái vùng da mắt. Thế nhưng mà cái sản phẩm enzyme này thì không chỉ có là ứng dụng cho riêng cho vùng mắt, mà nó còn ứng dụng được trong cái quá trình mà trị liệu toàn bộ cả khuôn mặt ấy. Và chúng ta dùng cái enzyme để chúng ta tẩy cho cái vùng mắt thì nó cho cái hiệu quả rất là tuyệt vời. Thì đây cũng là cái điểm đặc biệt của cái sản phẩm của GA, và ở GA thì sử dụng rộng rãi cái sản phẩm này. And we in Juliette Armand are using extensively our exfoliating enzyme mask in the eye area, taking advantage of the properties of the enzymatic exfoliation. And we will see a video about that in the presentation. Yes, bởi vì là cái sản phẩm của GA thiết kế lên thì đã tận dụng cái điểm mạnh, cái điểm gọi là ưu việt của enzyme để mà ứng dụng lên trên vùng da mắt. Thì chúng ta cũng sẽ có một cái video lát nữa ấy, để các bạn sẽ thấy được cái việc mà ứng dụng nó ở trên cái vùng da mắt này. Okay. Okay. So, chemical peeling is the process of causing controlled chemical injury to the skin, partial or complete epidermis, with or without dermis, depending on the severity of the aggressive products we will use, by application of a chemical peeling agent that causes exfoliation of the superficial layers of the skin, leading to removal of superficial lesions, followed by regeneration of new epidermal and dermal tissues. That is what the chemical peeling does. Okay. Tiếp nữa là về cái phương pháp lột tẩy hóa học, thì nó là một cái quá trình mà gây cái tổn thương hóa học nhưng có được kiểm soát ở trên da. Nó có thể tổn thương một phần, hoặc có thể là gây tổn thương toàn bộ cái biểu bì, mà có thể tác động có hoặc không có xuống đến lớp hạ bì. Và bằng cách là sử dụng các cái sản phẩm, các cái thành phần lột tẩy hóa học để nó làm bong cái lớp bề mặt da, và từ đó thì sẽ loại bỏ những cái tổn thương ở bề mặt, và sau đó thì nó sẽ tái tạo các cái lớp biểu mô và cái lớp hạ bì, cái lớp biểu mô và lớp hạ bì mới. So can you okay, let's okay. A chemical peel is a technique used to improve and smooth the texture of the skin. Facial skin is mostly treated and scarring can be improved. As a result, we have a wound healing process which begins to regenerate new tissues. The dead skin eventually peels off. Okay, I will do it little by little if it's okay. Okay. Cái liệu pháp lột tẩy hóa học thì có thể nói là một cái kỹ thuật mà được sử dụng để cải thiện và làm mịn cái kết cấu da. Các cái tình trạng mà da mặt nó bị xù xì ấy, thì nó có thể được điều trị gần hết, và thậm chí nó còn có thể được cải thiện cho cả cái tình trạng da bị sẹo nữa. Thế và kết quả là thì chúng ta có một cái quá trình chữa lành vết thương, và bắt đầu bằng cái việc là tái tạo mô da, và các cái da chết thì dần dần cuối cùng cũng sẽ được bong ra khỏi da. Yeah. Okay, the regenerated skin is usually smoother and less wrinkled than the old one.
So we have a reduction of corneocyte cohesion causing epidermal desquamation, a rapid transformation of basal cells into keratinocytes, a speeding of the keratinocytes migration to the stratum corneum and start again the circle that we talked about before, and a reconstruction of epidermal skin layers, normalized keratinization process is started. Okay. Da tái sinh thì nó sẽ cho cái kết quả là mịn và đẹp hơn ở trên bề mặt, đúng không ạ? Ít các cái nếp nhăn hơn là cái da trước khi được trị liệu. Và chính vì vậy cho nên là chúng ta sẽ có những cái lợi ích của cái việc mà lột tẩy hóa học như sau. Thứ nhất là giảm liên kết các tế bào sừng phẳng, mà từ đó thì sẽ loại bỏ cái lớp sừng biểu bì. Thứ hai nữa là chuyển đổi nhanh các tế bào đáy thành tế bào sừng, tức là dịch chuyển lên. Thứ ba nữa là tăng cái tốc độ di chuyển của tế bào sừng lên trên lớp sừng. Cái này thì lúc nãy cô cũng đã nói rồi. Và cuối cùng nữa là tái cấu trúc lớp biểu bì, tức là bình thường hóa cái quá trình sừng hóa của da. Ok. Okay. So, chemical peelings are various. We have quite a big variety of chemical peelings to choose. Here we can see the most popular peels that are used in the beauty industry, which are the AHA peelings, alpha hydroxy acid peelings like glycolic acid, lactic, mandelic, and others. The BHA pills, the BHA pills, which is the salicylic acid, TCA pills, the trichloroacetic acid, Jessner's pills, retinoic acid pills, and phenol pills. These are the most common used chemical pills. Ok. Về các cái thành phần mà lột tẩy hóa học ấy thì nó có rất là nhiều và khá là đa dạng. Thì cái dưới đây thì chúng ta sẽ có những cái sản phẩm peel mà phổ biến nhất trong cái ngành công nghiệp làm đẹp. Thì thứ nhất là chúng ta có AHA peel, thì ví dụ như là glycolic, lactic, mandelic là thuộc nhóm AHA. Thứ hai nữa là BHA là salicylic acid. Thứ ba nữa là TCA thì là chúng ta có là trichloroacetic acid. Tiếp nữa là Jessner và retinoic acid, và cuối cùng là phenol. Thì đây là những cái mà phổ biến nhất. Ok. In Juliette Armand, we have two different collections of chemical pills, which we mostly talk about to this presentation. They belong to the Elements and the Amazon line. We will start with the Elements peeling system first to get to know them a little better, and then we will go to the Amazon line. Ok. Trong các cái hệ thống peel của Juliette Armand ý, thì có hai cái bộ sưu tập khác nhau trong các cái sản phẩm dành cho peel. Thì nó là thuộc về hai cái dòng. Thứ nhất là dòng Element và thứ hai nữa là dòng Amazon. Thì đây sẽ là hai cái dòng mà được đề cập đến nhiều hơn trong cái buổi đào tạo ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ bắt đầu trước với cái dòng Element. Okay. Okay, in our laboratories, we created a scientifically selected collection of chemical exfoliation products. We synthesized 6 different cocktails of acids with alpha hydroxy, beta hydroxy acids, and azelaic acid in combination with active ingredients like moisturizing, regenerative, antioxidant, anti-aging, and whitening ingredients, which enhance their action in each treatment on a case-by-case basis. So we joined two great forces, chemical peelings and serums as one, in a way. In our peeling systems of the Elements range, we have a blend of acids with serums because we have chemical peeling with other active ingredients helping in many different cases.
Okay. Ok. Thì ở trong phòng thí nghiệm của chúng tôi thì chúng tôi tạo ra một tập hợp, bộ sưu tập những cái thành phần pill hóa học mà được chọn lọc và có cơ sở khoa học. Thì chúng tôi tổng hợp ra 6 cái loại gọi là cocktail, cái loại gọi là hỗn hợp ấy ạ, của các axit khác nhau, bao gồm có các loại AHA, BHA và AZA, tức là có 6 sản phẩm pill để chứa những cái thành phần các cái thành phần axit này, và nó kết hợp cùng với những cái hoạt chất khác mà nó có thêm cái đặc tính làm ẩm này, tái tạo này, chống oxy hóa này, chống lão hóa hoặc là làm sáng. Thì sự kết hợp giữa axit cộng với các hoạt chất nó sẽ tăng cường cái hoạt động của các cái trị liệu này theo cái bản thân các cái trị liệu này được tăng cường cái hoạt động của chúng theo từng cái liệu pháp và ở tùy từng trường hợp mà nó sẽ phát huy. Đó thì chúng tôi có kết hợp hai cái sức mạnh lớn ở trong các sản phẩm pill này. Thứ nhất là cái thành phần pill hóa học và serum. Đó thì tức kết hợp cả hai cái vào serum thì cái phần huyết thanh đấy nó chính là trong các cái hoạt chất ở trong sản phẩm chúng ta đều sẽ thấy có. Và trong hệ thống peeling của chúng tôi thì nó có cái sự pha trộn như vậy, tức là axit cộng với huyết thanh. Ok. Okay. So we have 6 different blends with 6 different action, and we will analyze that. Chúng tôi có 6 cái hỗn hợp, cái hợp chất ấy, và sẽ có 6 cái tác động khác nhau và chúng ta sẽ cùng phân tích. Okay. This is an innovation. The innovation of our peeling system is that it contains different acids combined, forming blends, also enriched with other active ingredients, as we said, necessary from our treatment of the skin. No neutralization is required and no need to be removed either. This way, they provide continuous stimulation and non-stop action. Okay. Cái sự cấp tiến của cái hệ thống peeling của chúng tôi nó nằm ở các cái thành phần ở bên trong. Thứ nhất là các loại axit khác nhau hỗn hợp, kết hợp vào với nhau để tạo nên được một cái hỗn hợp này, những cái hỗn hợp này, và chúng được đưa vào cùng với lại các cái hoạt chất khác cần thiết có trong quy trình. Thì những cái sản phẩm này khi sử dụng thì không cần phải trung hòa và cũng không cần phải rửa sạch, loại bỏ, tức là rửa sạch cái lớp sản phẩm đấy đi, mà cứ để nó ở trên da thôi. Và cái cách như vậy thì nó sẽ giúp cho bằng cái việc là không cần trung hòa, không cần rửa sạch, thì nó sẽ tiếp tục cho cái sự thúc đẩy liên tục phía sau nữa, và nó tạo cho cái hoạt động đấy không ngừng lại, cái sự thúc đẩy đấy không ngừng lại. Và Okay. Also, our peeling system offers enhanced penetration of active ingredients, which are carriers. They can be applied in cosmetic therapy, even in a cosmetic treatment, in a cosmetic taking care of the face even twice a week, which is not possible with other peeling products to do. Okay. Thế và ngoài ra thì cái hệ thống peeling này nó còn giúp tăng cường cái khả năng gọi là thẩm thấu của các sản phẩm phía đằng sau ấy, và các cái hoạt chất trong sản phẩm này đi vào sâu hơn, giống như kiểu như là dẫn đường để cho những cái hoạt chất kia được vào sâu hơn. Và các cái trị liệu này thì đều có thể là được ứng dụng 2 lần một tuần, thì đây cũng không phải, đây là cái điều mà gần như không thể đối với các sản phẩm peeling khác. Okay. So we have a synergistic effect of alpha and beta hydroxy acid and exceptional actives in our peelings, giving unique blends. For example, in the protection peeling, we have glycolic acid, 10.5%. Let's have them all here. Lactic acid also in 5.4% combined with panthenol
which is provitamin B5. So you see we have smoothing effect, hydrating effect. At the same time, we have an exfoliating effect. Ok. Chúng tôi có cái sự tổng hòa sức mạnh của AHA, BHA và các cái thành phần đặc biệt khác ở trong các sản phẩm pill này, và nó tạo nên cái điểm riêng có và điểm đặc biệt chỉ mình các cái hỗn hợp này có. Ví dụ chẳng hạn như là cái sản phẩm Protection Peeling thì có glycolic acid 10,5%, lactic acid là 5,4% và kết hợp cùng với panthenol là vitamin B5 đấy ạ. Thì cái hỗn hợp này khi mà mình nhìn là mình đã thấy là nó có cái tác dụng, một là so what is the benefit, the hydration, the rejuvenating and in the meantime exfoliating, right? Exactly. We choose each time what we want to offer in combination to the exfoliation. For example, in other peelings, we want to enhance the hydration, at the same time exfoliating. In other parts, we want to enhance the discoloration problems. Với mỗi một cái sản phẩm ấy thì họ đặt ra một cái mục tiêu và sau đó họ thiết kế về những cái thành phần ở bên trong để nó đạt được những cái hiệu ứng như là họ trông đợi ở cái mục tiêu đấy. Ví dụ như cái Protection Peeling vừa rồi ấy, thì nó sẽ vừa đồng thời là có khả năng kéo ẩm vào da này, cấp ẩm cho da này, trẻ hóa da này, và cùng song song với cái việc đó là loại bỏ bớt cái tế bào sừng già cỗi ở trên bề mặt da. Thế và có những cái sản phẩm khác thì lại là gì, cấp ẩm này, loại bỏ sừng lại kết hợp cùng với cả làm sáng đấy, kiểu như thế. Thì các cái hỗn hợp nó sẽ được thiết kế với những cái mục tiêu khác nhau. Yeah, okay. The packaging and the instructions of use are also very important. So we use a solution of 10 ml bottle. A packaging is a dark amber bottle with a pipette dropper. We only have 10 minimum applications in each bottle. We can repeat it twice a week. And the amount per use is about 1 maximum ml. They are leave-on solutions, self-neutralizing without the need to use a neutralizer, as we said. So they are easy to use. Và cái việc mà đóng gói hay là gọi là bảo quản sản phẩm thì cũng đóng cái vai trò rất là quan trọng. Và ví dụ như là với các cái sản phẩm pill của GA ấy, thì nó là những cái dung dịch mà được đóng ở với cái định lượng là khoảng 10 ml, và không phải khoảng mà là 10 ml, và được đóng trong cái chai tối màu, chai thủy tinh tối màu, cùng với lại cái ống pipette mà dạng nhỏ giọt, thì nó sẽ giúp để gọi là bơm sản phẩm ra. Và cái hướng dẫn sử dụng sản phẩm cũng rất là quan trọng. Thì ở đây là có sử dụng tối thiểu là 10 lần để đạt được cái hiệu quả tối ưu đấy ạ. Và tần suất thì là 1 đến 2 lần một tuần sử dụng những cái sản phẩm này. Còn cái định lượng để sử dụng ấy thì nó rơi vào là tối đa là 1 ml. Và đặc biệt thì cái việc mà hướng dẫn sử dụng cũng đề cập đến là sản phẩm bôi trên da và thoa và để lại trên da, nó sẽ tự trung hòa và dung dịch không cần rửa đi. Đó. Ok. Chị Linh ơi, em xin phép một chút ạ. Chị có thể nhờ cô ý xóa hộ em mấy cái hình vẽ này được không? Xóa không? Vaso, do you know how to clear the mark on the screen? Do I do that? Yeah, because now you are the host, so only you could do that. Okay, I don't know how to do it. Do you know how to? You move the mouse on the top, I think so. Yes. Xóa như thế nào nhỉ? Mọi khi chị biết mà chị quên mất rồi. Chị bấm vào chữ View Option ạ. View Option nó ở đâu? Ở trên cái thanh công cụ ở trên ạ. So on the you move the mouse on the top of the screen and you click on the bar. Yes. Thanh công cụ on the bar. Okay. Yes.
So do you see the image of the eraser? You will have Maybe here. the symbol of the eraser. At the moment, I do not, because I have another. No, it's on Zoom. Okay, I have to go to the Zoom. Okay, let me go to the. Hoặc là Dung ơi, em lấy lại cái quyền host, em xóa đi, xong sau đấy chuyển lại cho cô. Như thế cô lại phải share lại màn hình ha. Ok ạ, vâng ạ. Thì chị mọi người đợi em 1 phút thôi nhé, để em xóa màn hình đi ạ. Mọi người chú ý đừng vạch lung tung trên màn hình nhá. She will get back the host and she will do it, and then she gives back, and you share again the screen, okay? Okay. Chị bảo cô ấy thoát màn hình ra giúp em với ạ. So can you thoát màn hình gọi là cái gì nhỉ? Escape from the sharing. Okay, I will do that. I will stop share. Yes, stop sharing. Okay. Yeah. And yeah. Okay. Now she will do it. Thế cô ấy không share nữa thì nó mất mấy cái đấy. Vâng ạ, bây giờ chỉ cần share lại thôi là được ạ. Ok rồi hả? Tiếp tục chương trình, vâng ạ. Let's try now. Share again. Okay. Is it okay? Yeah. I think it's gone. Yes, perfect. Okay. That's fine. Okay, perfect. So as I mentioned before, we have a great innovative billing system in Elements line, the triple action billing system. We use it in almost all our protocols in the Elements line. And why is that? Như lúc nãy đã đề cập đến ở những cái slide trước thì GA có một cái hệ thống bill tân tiến, hiện đại, tức là đại khái là tiến bộ hơn của dòng Element. Đó là một cái trị liệu được gọi là triple action billing, tức là hệ thống bill 3 tác động. Thì cái hệ thống bill 3 tác động này được chúng tôi sử dụng trong hầu hết tất cả các cái quy trình trị liệu của dòng Element. Thì nó là cái gì? Okay, the triple action billing system contains 3 different products. We have a combination of these 3 different products offering 3 different types of exfoliation. Liệu pháp này thì nó bao hàm có 3 sản phẩm ở trong đó. Thì với cái việc kết hợp của 3 sản phẩm khác nhau, nó cho ra 3 cái tác động lột tẩy khác nhau ở 3 phương pháp khác nhau. Okay, it is the AHA smoothing cream with a 9% of alpha hydroxy acids. It is a cream that offers a mild chemical exfoliation with, at the same time, a gommage, gentle mechanical exfoliation. We will see how we use it in a small video. Then we have the exfoliating enzyme mask, which offers an enzymatic exfoliation in the eye area, around the eyes. And we have the appropriate peeling from the peeling system to have a chemical exfoliation additional to the action of the other 2 products and other ingredients that it contains to use it to the rest of the face, apart the eyes. Okay. Đầu tiên ý, thì 3 cái sản phẩm này thì đầu tiên là cái sản phẩm là có chứa 9% AHA là ở trong cái kem AHA Smoothing Cream. Và cái sản phẩm này thì nó cho cái tác động gọi là lột tẩy nhẹ, kết hợp cùng với lại cái lột tẩy gọi là cơ học, do cái việc mà chúng ta thoa lên xong là chúng ta kỳ đi đấy. Thì lát nữa chúng ta sẽ có cái video, chúng ta sẽ xem cụ thể các cái hướng dẫn làm của cái loại hình này. Tiếp đến nữa là sản phẩm thứ hai là cái sản phẩm Exfoliating Enzyme Mask. Thì cái sản phẩm exfoliating đây này, enzyme mask này
nó sẽ kết hợp cùng với cái dung dịch pha này thì nó cho cái khả năng là lột tẩy an toàn và chúng ta dùng lên trên vùng mắt. Thế còn sản phẩm thứ ba thì nó là cái sản phẩm peel để mà lựa chọn phù hợp từ cái hệ thống peeling của dòng Element. Chúng ta chọn cái loại peel phù hợp với cái làn da và chúng ta sẽ đạt được cái hiệu quả của cái peel hóa học. Và khi mà kết hợp của cái sản phẩm peel hóa học này cùng với lại những hai cái sản phẩm trước đó, thế và với các cái thành phần hoạt chất khác ở trong cái sản phẩm này thì nó sẽ tạo ra được cái gọi là cái hiệu ứng đột phá cho làn da. Okay. Okay, and now I would like to show a small video of the application of the triple action. Can you come back again with the slide? Yes, yes, it's not the one. No, the last one. Video. The last one. Because okay. Because when we talk about the peeling system, đây thì chúng ta với cái 6 cái sản phẩm peeling thì chúng ta lựa chọn phù hợp với da thì chúng ta sẽ có 6 cái loại là thứ nhất là bảo vệ, thứ hai là sản phẩm mà để sửa chữa, thứ ba là sản phẩm để trị liệu trẻ hóa chống lão hóa da, thứ tư là sản phẩm mà dùng để trị liệu thanh lọc da, tức là cái này là dùng cho da dầu mụn đấy ạ, thứ năm là dùng cho da nhạy cảm, trị liệu phục hồi da, peel nhưng để phục hồi nha, và thứ 6 là peel để làm sáng ạ. Yeah, okay. Okay, let's see now if we can put the video on to play. Bây giờ thì cô sẽ mở cái phần video để cho mọi người xem cái quy trình của cái peel 3 tác động. Okay. These are the products. We start with the AHA Smoothing Cream. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với cái kem AHA. Dùng 3 ml sản phẩm. Thời gian để là sẽ 9 đến 11 phút đây này. We apply to the whole face, but only massage for a few minutes, 2 or 3 minutes, and then we will leave it to dry a little before we rub. Ok. Đầu tiên là chúng ta thoa sản phẩm toàn mặt và chúng ta sẽ massage, nhưng mà chỉ massage trong khoảng tầm 2-3 phút thôi, để cho sản phẩm nó thẩm thấu vào da, và sau đó thì chúng ta sẽ để cho sản phẩm khô. And while we wait, we prepare the enzymatic mask to put it around the eyes. Và trong khi chờ đợi thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái mặt nạ enzymatic mask để đắp lên trên cái vùng da mắt. So when we finish preparing, we start gommage. We have to wait a little that it dries a little, because if it's not a little dried, the AHA Smoothing Cream, then it will be absorbed. So we have to wait a little to be dried, and then we start gommage. And as you can see here, it is very well rubbed and remove all the dead cells completely. Cái kem AHA ấy, thì nó có cái tác động là chúng ta có thể bôi ở nhà thì chúng ta thoa để cho nó ngấm vào da luôn. Còn cái trường hợp mà chúng ta để nó ở trên da mà đợi nó khô đi ý, thì chúng ta sẽ tẩy dạng kỳ để nó ra được như là ghét ấy. Đấy thì chúng ta sẽ cần phải đợi để nó đủ khô. Còn nếu nó đang ướt mà chúng ta massage ấy, thì nó ngấm hết vào da mất và nó không kỳ ra được. Đấy thì là cái kem đấy chúng ta ứng dụng như vậy. Thế còn đâu trong cái khi mà chúng ta tẩy như thế xong thì chúng ta sẽ đắp cái sản phẩm enzymatic lên trên vùng mắt để tẩy mắt. Và trong khi mà chúng ta đắp lên trên cái vùng mắt để tẩy mắt, excuse me, yes. I see that after you wrap the skin with the AHA Smoothing Cream, and then you clean We will it? put that a little again, maybe, because after we apply after we rub the AHA Smoothing Cream, and when it is completely gone by rubbing, then we apply the mask around the eyes. And But I see that when you apply the mask around the eyes, you apply something on the face. Yes, and then we apply the peeling from the Elements range that we choose, the peeling that we decide that we want to apply to the rest of the face.
We Okay. leave it there for 7 minutes with the enzymatic mask on the face, on the eyes. The eyes And okay. after the 7 minutes, we only rinse the mask around the eyes and we leave on the peeling to the rest of the face. Ok. Cái sản phẩm mà sau khi mà chúng ta wrap, chúng ta kì ở trên mặt xong sạch sẽ rồi thì chúng ta sẽ quay ra cái enzyme lúc nãy chúng ta pha chuẩn bị sẵn rồi đấy, thì lúc này thì chúng ta sẽ apply nó lên trên vùng mắt. Đấy, chúng ta đắp lên trên vùng mắt xong thì cái phần mặt mà đã được kì sạch đi và sạch và so after the AHA smoothing cream and scrub, do you rinse off or just only cleanse with a... No, you do not rinse off the AHA smoothing cream. Okay. You do not have to. Ok, thì chúng ta chỉ gọi là lau để cho nó hết cái phần mà nó cuốn ở trên da ra thôi, nhưng chúng ta không rửa mặt đi nha. Thì sau khi mà đắp mặt nạ lên mắt, enzyme lên mắt xong thì lúc đấy thì chúng ta sẽ dùng peeling, một trong 6 cái sản phẩm peeling với 6 cái đặc tính khác nhau đấy, chúng ta chọn phù hợp với da thì chúng ta thoa cái peeling đấy lên mặt, lượng là từ 0,7 cho đến 1 ml đấy ạ. Và chúng ta sẽ để 7 phút. 7 phút cả cái mặt nạ mắt cộng với lại cái peeling ở trên mặt. Và sau 7 phút đấy thì chúng ta sẽ rửa sạch cái lớp enzyme ở trên mắt đi. Còn ở mặt thì chúng ta giữ nguyên, chúng ta để lại và nó tự trung hòa và chúng ta không rửa đi ạ. Ok, let's continue. Okay. So let's see a little the 6 peelings that we have. We use the protection peeling in every age when we need hydration and protection from the environment. The protection peeling contains lactic acid, alpha hydroxy acid derived from sugar fermentation with regenerating properties. This is the glycolic acid. It has mild exfoliating effect, improving skin elasticity and provides hydration and firming. It has strong anti-aging action and it fights spots and discoloration, helping to reduce the growth of bacteria and microorganisms in the skin. Sorry. Okay. Was it much? Nói về 6 cái sản phẩm. Mọi người nghe rõ không? Tự nhiên thấy tiếng nó vang vang á. Nói về 6 cái sản phẩm peel này ý, thì đầu tiên là sản phẩm protection peeling. Thì protection peeling là cái sản phẩm mà chúng ta sử dụng cho tất cả các lứa tuổi. Và sản phẩm này thì cái tác động của nó là nó sẽ có những cái tác động mà chúng ta nhìn thấy ở trên cái khung ô này, cái nội dung này. Thứ nhất, loại bỏ tế bào chết này, thúc đẩy tái tạo da này, tăng đàn hồi này, cấp ẩm thượng bì này và giảm viêm sưng và kháng khuẩn. Thế thì nó chứa là gì? Glycolic acid 10,5%, lactic 5,4% và thêm panthenol. Thì cái sản phẩm này với cái thành phần là lactic acid thì nó là một dạng AHA và được chiết xuất từ cái đường mía lên men ấy ạ. Với cái đặc tính của nó là đặc tính là vừa là tái tạo rất là mạnh và nó có cái hiệu ứng lột tẩy, nhưng mà lột tẩy thì nhẹ thôi nhưng tái tạo sẽ mạnh hơn. Đấy, thì cái thành phần mà lactic acid thì là như thế, và nó sẽ cải thiện cái độ đàn hồi của da cũng như là gia tăng cái độ ẩm và độ săn chắc cho da. Và lactic acid thì nó có cái tác động gọi là chống lão hóa khá là mạnh. Nó làm giảm cái hiện tượng mà loạn sắc tố hoặc là các cái đốm nám, cái đốm sẫm màu ở bên trên bề mặt ấy, thì nó cũng sẽ cải thiện và nó sẽ giúp để làm giảm cái sự phát triển của vi khuẩn cũng như là cái hệ vi sinh ở trên da. Đấy là tác động của lactic nha. So you talk about lactic, glycolic and panthenol already, right? Okay, I only talked about lactic. I would like to say a little thing about glycolic acid. It is the smallest alpha hydroxy acid. Yeah. And it is a component that causes chemical exfoliation and skin regeneration. When we apply glycolic acid, reacts with the upper layer of the epidermis, and it's weakening the binding abilities of the lipids that retain skin dead cells. Glycolic acid has the ability to penetrate deep, so because it has a very small molecular weight. So it can cause, depending on the
pH and the concentration, of course, a very deep exfoliation. We have used it here in a 10.5% concentration, but in combination with the lactic acid and the panthenol that we use here, which is a vitamin B complex ingredient, have already also at the same time a healing, hydrating and calming action. Okay. Cái thành phần thứ hai bên cạnh cái lactic acid lúc nãy là glycolic acid, thì nó là một thuộc nhóm AHA và có phân tử nhỏ nhất, và nó cái thành phần này nó sẽ tạo ra được cái hiệu ứng là lột tẩy hóa học cũng như là thúc đẩy quá trình tái tạo da. Thế thì khi mà chúng ta thoa glycolic acid thì nó sẽ phản ứng với cái lớp da trên cùng, lớp da trên bề mặt của thượng bì, tức là lớp sừng trên bề mặt đấy, và nó sẽ làm giảm, làm yếu đi, làm suy yếu đi cái khả năng liên kết của các lipid, chính là cái yếu tố mà nó giữ lại các tế bào chết để mà không cho các tế bào chết bong ra. Đấy thì đấy là cái tác dụng, cái vai trò của glycolic acid, và bản thân glycolic acid là có cái cấu trúc phân tử nhỏ, cho nên là nó có khả năng gọi là thẩm thấu sâu vào da. Thế thì sản phẩm này có thể tác động mạnh, cũng có thể tác động ở mức độ nhẹ, nó phụ thuộc vào cái nồng độ của cái sản phẩm này. Thế và ở trong sản phẩm này thì glycolic acid nó chiếm là 10,5%. Đấy thì ở cái mức độ gọi là có glycolic acid, có lactic acid nhưng kết hợp cùng với panthenol thì nó là một cái gọi là provitamin B5, là tức là nó thuộc vào cái nhóm hợp chất các vitamin B, thì nó sẽ có cái đặc tính là phục hồi da, cấp ẩm cho da và có cái hiệu ứng làm dịu cũng như là chống viêm, chống sưng tấy, chống kích ứng. Đấy thì cùng với cái kết hợp của ba cái sản phẩm này thì nó tạo ra được cái công dụng vừa là lột tẩy nhưng lại vừa đồng thời là phục hồi cấp ẩm ở trong này rồi, và chống lão hóa ở trong này rồi. Yeah. Okay, let's move to the next one, which is the repair peeling. For repairing, we use a blend of salicylic acid and retinoid in addition to the glycolic acid and lactic acid again. As you can see, we have a pH of 4.5, which is not a very high one, but we have a quite big concentration of acids and a quite strong acids also, like salicylic, glycolic, we have 10.5% again, and our retinoid, which is the hydroxypinacolone retinoid, in 0.5%. Salicylic acid is a beta hydroxy. Okay. Yeah. Sản phẩm thứ hai mà chúng ta có ở đây là repair peeling. Thì cái sản phẩm này nó có cái đại khái là cái lượng axit và cái lượng cái thành phần lột tẩy khá là khủng. Tức là nó có salicylic acid 1,5% này, glycolic acid 10,5%, lactic 9% và retinoid 0,5%. Thì cái retinoid này là cái loại retinoid HPR ấy. Thế cho nên nó không giống như là những cái gọi là retinoid thế hệ cũ. Nhưng mà mặc dù là các cái thành phần để lột ấy, thì nó như vậy, nhưng mà cái độ pH của cái sản phẩm này thì lại là gì? Là ở 4.5, có nghĩa là cái độ axit của cái sản phẩm nó không bị quá mạnh. Thì ở trong đó thì có cái so okay, I talk about the combination of the four peeling components and the pH of the products, which is not really really low. That means the acidity of the product is quite high. It's appropriate. It's appropriate to use it oftenly. That's why we do not have a very low pH, but we do have an increased concentration of the pills inside. This is a repairing peeling, very good for any way that we want to repair our skin from. For example, if we have a skin color tone problems, or if we have a skin for elasticity problems, or even hydration problems. Here we see that with this one we have tightened pores and a better looking skin.
Tức là cái It is- sản phẩm này ấy, nó có cái đặc tính là sửa chữa, cho nên nó có thể dùng cho các cái tình trạng da, ví dụ như là kể cả là da thiếu ẩm này, hoặc là da mà có cái vấn đề về sắc tố, nó bị gọi là chuyển cái sắc tố xuống tối sạm xỉn màu chẳng hạn này. So the hydration, the skin tone, right? Và kể cả là những cái làn da mà có cái dấu hiệu của cái lão hóa bắt đầu xuất hiện ấy, tức là da, for example, that the tired skin or the skin start to be in the process of the aging, so we can use the repair peeling, right? Exactly, but Yeah. you can use it even as a preventing product. All the peelings that we have, you can use it in a preventing way because they are not aggressive like they are the Amazon lines. So you can use it very often in order to prevent and heal the problems that we Ngoài have. ra thì là những cái làn da có dấu hiệu mệt mỏi, những cái làn da mà có các cái dấu hiệu của lão hóa bắt đầu xuất hiện ý, thì chúng ta có thể dùng cái sản phẩm này để làm chậm cái tiến trình đó lại. Thế còn chúng ta cũng có thể sử dụng nó để mà ngăn ngừa, tức là phòng ngừa trước ấy, bằng cách là chúng ta sử dụng cái sản phẩm này. Và vì là sản phẩm được sử dụng thường xuyên, từ 1 tuần 2 lần, chính vì thế cho nên là cái độ pH của cái sản phẩm người ta không để nó thấp quá, nó không mạnh giống như là các cái sản phẩm peel của dòng Amazon, nhưng nó sẽ an toàn. Yeah. Okay, so you can use it in too many cases. It gives a very good regenerative result. Đấy, chúng ta dùng được trong rất nhiều những cái trường hợp cái sản phẩm này và nó cho cái kết quả. And let's move to the yellow kết quả để peeling. tái tạo. Okay. Tiếp đến nữa là sản phẩm yellow peeling, which is the anti-aging one, I would say. Again, we have retinoid, but this time 1%, glycolic acid 7%, lactic acid 7.2, and we have the ascorbic acid here also for antioxidative result. Yellow peeling help us when we need anti-aging, anti-wrinkle action. It's mostly for more aged people. Okay. Cái sản phẩm yellow peeling ấy thì cái tuổi ở cái tuổi vào cái quá trình lão hóa rồi, và nó là cái sản phẩm để chống lão hóa, chống nhăn, đại khái là các loại nếp nhăn. Thì sản phẩm này nó cũng vẫn có retinoid này, nhưng mà ở cái trong sản phẩm này thì nó có 1%, cái kia là có 0,5 thôi. Anh này thì có 1, cộng với lại glycolic 7%, lactic 7,2% và có thêm vitamin C ở dạng ester 2% nữa. Thì nói chung nó biết về cái lão hóa là cái sản phẩm yellow peeling này, và đặc biệt với cái sự tham gia của vitamin C vào đây thì nó sẽ có cái đặc tính chống oxy hóa mạnh hơn. Okay. The sensitivity peeling. As you can see here, when referring to very sensitive skin types, we use the sensitivity peeling. Here, the acidic part of the product is much smaller in relation to emollients and soothing substances like prickly pear extract, urea, and panthenol. We only use lactic acid, and the pH of the product is rather high, which is 4. Okay. Thì các bạn có thể nhìn thấy là cái sản phẩm này là nó dành cho cái da mà thuộc cái típ da nhạy cảm, cho nên là chúng ta dùng cái lựa chọn là sensitive peeling. Thì ở đây có thể nói rằng là các bạn thấy cái thành phần mà có axit thì có lactic acid 9,9% đó, thì cái thành phần axit nó tức là cái phần axit nó nhỏ hơn rất nhiều so với cái phần là liên quan đến làm dịu từ cái chiết xuất từ lê gai, cái prickly pear extract tức là lê gai các bạn nhé. Vì nó dành cho da nhạy cảm mà chỉ dùng cái lactic acid thôi, và cái độ pH của sản phẩm này cũng tương đối cao là 4.0 ạ. Okay, as you can see here, we have the prickly pear extract, which is an extract that we take from plants, from the I don't know in English, prickly pear, I guess it's the plant.
It has an enzymatic and exfoliating action without causing irritation. It helps the exfoliation of keratinocytes, enhancing the activity of enzymes involved in the lysis of proteins. So it helps with the wrinkles, the luminosity of the skin, the clarity of the skin. It is very suitable for sensitive skin. In addition to urea, known for its moisturizing properties, it can grab and keep the water in the dermis and also have a keratolytic effect. By using the sensitivity peeling, we can deal even with very, very sensitive skin types that we wouldn't have a weapon to deal in the exfoliation part. So we can help exfoliate and heal at the same time very sensitive skin types. Ok. Về cái thành phần của cái sản phẩm này ý, thì phân tích một chút là cái chiết xuất từ lê gai thì nó có cái hiệu ứng enzyme tẩy da chết mà nó không gây kích ứng, và nó hỗ trợ cho cái quá trình là loại bỏ đi các cái tế bào sừng, đồng thời là tăng cường cái hoạt động các enzyme mà tham gia vào quá trình phân giải protein. Trong da mình thì có nhiều các loại enzyme khác nhau mà, thì khi mà có cái chiết xuất này vào ấy, thì nó sẽ tham gia cùng với những cái loại enzyme khác và tăng cường hoạt động của các loại enzyme khác lên, và đồng thời là nó cải thiện cái sự xuất hiện của các nếp nhăn hay là các cái đường rãnh nhăn, hoặc là nó làm cho da được có cái độ trong, độ sáng được tốt hơn, và nó đặc biệt thích hợp với da nhạy cảm. Thế thì ngoài cái thành phần là cái quả lê gai này ấy, thì ở sản phẩm còn có chứa urea. Thì urea là nó cái đặc tính mạnh nhất của nó là dưỡng ẩm, nó cải thiện cái khả năng gọi là kéo nước vào và giữ nước ở trong da, ở trong cái lớp trung bì hạ bì đó. Thế và nó còn có thêm cái tác dụng tiêu sừng nữa. Thế và để mà nó có thể giúp để điều trị các cái gọi là các cái tình huống mà cái tăng sừng, các cái tăng sừng, thì cái urea nó cũng sẽ cải thiện tốt này. Nó cũng gọi là hỗ trợ cho cái quá trình gọi là thúc đẩy cái xâm nhập của các cái hoạt tính khác, các cái thành phần khác vào da. Và khi mà có cái sự kết hợp của urea cộng với lại lê gai và có một phần lactic acid nhỏ, thì cái sản phẩm này là thực sự là dành cho những cái da nhạy cảm hoặc da rất nhạy cảm cũng có thể sử dụng, bởi vì những cái da đấy thì cũng sẽ cần phải peel để lấy đi những cái phần tổn thương ở trên bề mặt. Ok. Okay. The purification peeling, it is to face acne or extensive oiliness that we use the purification peeling. It has retinoids, salicylic, and azelaic acids, which are completely appropriate for acne skin types. Okay. Azelaic acid has derived from wheat, rye, and barley, and it is a natural fatty acid with clinically proven effectiveness against acne, because it has pharmacological properties that make it the ideal for acne treatment. So azelaic acid interferes with the most important factors involved in the pathogenesis of acne and exerts comedolytic action, antibacterial action, anti-inflammatory action, helping even skin color tone back to normal in cases of persistent spots, usually resulting from acne. Okay. Tiếp đến là sản phẩm Purification Peeling. Thì sản phẩm này là một cái sản phẩm thực sự là đặc thù để dành cho cái da dầu mụn. Thì sản phẩm này nó có chứa retinoid 1%, azelaic 6% và salicylic 1,5%. Thì nó sẽ dành cho những cái da mà da mụn hoặc là những cái da mà bài tiết dầu quá ngưỡng, thì chúng ta sẽ sử dụng cái Purification Peeling này. Thì ở đây thì nhấn mạnh về cái thành phần là azelaic acid. Thì cái azelaic acid thì nó có nguồn gốc là từ lúa mì, lúa mạch đen và từ lúa mạch, và nó là một loại axit béo tự nhiên, và nó có cái hiệu quả trong cái việc là ứng dụng trong cái việc chống mụn trứng cá, và đã được chứng minh lâm sàng về cái đặc tính này của cái thành phần azelaic acid.
là cái thành phần mà lý tưởng để trong điều trị mụn, bởi vì nó đã có những cái đặc tính về dược lý để làm được cái để điều trị được mụn như vậy. Và khi mà nó can thiệp vào những cái yếu tố tham gia vào quá trình mà sinh bệnh, tức là sinh ra mụn trứng cá. Vì sao? Bởi vì là nó có những cái tác dụng như sau. Thứ nhất là nó sẽ tiêu được cồi mụn nang lông. Thứ hai, kháng khuẩn. Thứ ba, kháng viêm. Đó, thế và nó còn giúp làm đều màu da. Và nó giúp làm da trở lại bình thường trong các cái trường hợp mà sau mụn rồi vẫn còn các cái đốm thâm ấy ạ. Thì có ai lại gạch vào trên mặt mình vậy? Thì nó sẽ làm cho cái làn da được bình thường hóa trở lại sau khi mà cứ bị những cái hậu quả của mụn dai dẳng trước đó. Đấy là cái sản phẩm Purification Peeling ạ. Ok. Okay. And then we move to the glow peeling, which is this for skin brightening that we use the glow peeling. It contains phytic acid, which provides chemical exfoliation and acts as a melanin formation blocker. It is a non-iron specific antioxidant and has a chelated action on iron, copper, and calcium. This antioxidant action is an important factor in the reduction of the inflammatory process, the precursor to post-inflammatory hyperpigmentation lesions. Phytic acid is a milder alpha hydroxy acid. Okay. I don't understand much about the chelated action. Okay, it's there. There are the keloids that make the keloids are you know, after the ulcers, the scars that we have after an inflammation in acne, for example, or in other cases that we have an inflammation on the skin, and then we have an injury that causes keloids, and basically we have an action of hyperpigmentation here. Most of the times after an inflammation, even in acne inflammation, we have a melanin concentration and the formation of discoloration. So that I understand it, because you talk about the phytic acids has a chelated action on iron, copper, and calcium. A chelated action. Okay. Well, it's a little chemistry here. Never mind. It's an action that can be with metals like iron and copper and calcium. It has an antioxidant action. Let's say it this way. Okay. Với cái sản phẩm Glow Peeling ý, thì chúng ta sử dụng nó để dành cho cái việc mà làm sáng da, và chúng ta ứng dụng trong các cái tình trạng da có sắc tố bị tối xỉn màu hoặc là da nám đấy ạ. Thì cái thành phần của nó ở đây thì có mandelic acid 5% này, phytic acid 1%, ascorbic acid 2%, gallic acid 0,025% và lactic acid là 14,6%. Thì ở trong này thì cô phân tích cái thành phần đầu tiên là phytic acid, thì nó là một cái phương pháp mà gọi là tẩy tế bào chết, mà phương pháp tẩy hóa học đấy ạ. Và nó hoạt động như là một cái chất để mà ngăn chặn cái việc mà hình thành sắc tố melanin. Và acid phytic thì nó là một cái chất chống oxy hóa đặc biệt, nó có gốc sắt và nó có tác dụng để tạo ra cái phức hợp, nó gọi là phức hợp chelated của sắt, đồng và canxi. Thực ra cái này liên quan đến phần hóa học nhiều hơn. Chủ yếu là chúng ta hiểu rằng là acid phytic nó có cái khả năng chống oxy hóa rất mạnh, nhờ có cái công thức là nó tạo ra được cái phức hợp của sắt, đồng và canxi đó. Và cái hoạt động chống oxy hóa này thì nó lại là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng trong việc là giảm viêm. Phytic acid là có cái khả năng giảm viêm rất tốt, bởi vì khi da của chúng ta bị viêm thì cái hiện tượng viêm da chính là cái tiền thân của cái việc tổn thương mà gây tăng sắc tố. Cho nên acid phytic nó là một loại acid, nó gọi là nó là thuộc nhóm AHA nhẹ, nhưng có cái khả năng vừa chống oxy hóa, vừa lấy đi cái tế bào chết và ngăn ngừa cái việc mà
hình thành sắc tố melanin, tức là có cả tính ức chế melanin đấy ạ. Ok. Okay. Also here we have the gallic acid, which is a skin brightening and color correction ingredient. It prevents UV-induced DNA damages and blocks melanin synthesis even under UV conditions. It is effective on redness reduction, lightening of the skin, uniformization of the skin tone, reduction of pigmented spots, correction of melasma, correction of pigmentation disorders and inflammation. And also it acts as a pore minimizer. And mandelic acid is also a macromolecular structure, offers a mild chemical peeling. We all know the mandelic acid. It has an effect of exfoliation, chemical exfoliation, helping prevent irritation and make it is suitable for all skin types and all phototypes. That makes the glow peeling easy to use for many skin types. Ok. Thành phần thứ hai ở trong cái sản phẩm peel cho da nám này là gallic acid. Thì gallic acid nó là một cái thành phần mà nó giúp vừa làm sáng da vừa sửa chữa cái rối loạn sắc tố. Nó ngăn ngừa những cái tổn thương DNA do tác động của UV tấn công vào da. Thế và đồng thời gallic acid có khả năng là block lại, tức là khóa lại cái quá trình tổng hợp cái melanin dưới cái tác động của UV. Trong cái điều kiện mà nắng nóng và bị tác động của UV thì cái gallic acid này nó có cái khả năng để không làm tăng sắc tố. Thế và nó hiệu quả trong cái việc làm giảm đỏ này, làm sáng da này, làm đồng nhất sắc tố da này, làm giảm các cái đốm nám và sửa chữa các cái dạng, tức là đại khái là làm mờ bớt đi các cái nám mà là nám melasma, tức là nám loang hỗn hợp ấy. Và nó cũng điều trị và điều chỉnh các cái rối loạn về sắc tố và hiện tượng viêm sưng tấy nữa. Đấy thì đồng thời là gallic acid lại có khả năng làm thu nhỏ lỗ chân lông. Thế thì bên cạnh thành phần gallic acid trong sản phẩm glow peeling này thì chúng ta còn nói đến cái mandelic acid. Thì chúng ta biết là mandelic acid là thành phần mà thuộc nhóm AHA có cấu trúc phân tử lớn nhất, cho nên là nó có cái hiệu ứng là lột tẩy nhẹ thôi, vì lớn nên là không thẩm thấu sâu mà nó ở trên bề mặt thôi, và nó sẽ giúp là ngăn ngừa kích ứng, cũng như là nó phù hợp với lại mọi loại da và mọi cái chủng da, chủng màu sắc da ấy ạ. Thế thì nhờ có cái mandelic acid cho nên là chúng ta sử dụng trong các cái da mà ví dụ tối màu nhưng mà nó cũng vẫn sẽ là an toàn. Đấy, mandelic sẽ là một trong những cái thành phần an toàn cho cái da thuộc cái nhóm 4 như da châu Á chúng ta đấy ạ. Okay. Okay. So this is the collection of the chemical peeling of the elements range. Let's see a little the contraindication for using them. 6 cái sản phẩm peel trong cái nhóm mà peeling element của GA. Và lưu ý là peel dù cho chúng ta dùng được tức là tần suất cao, nhưng mà cũng vẫn sẽ cần phải lưu tâm đến một số các cái chống chỉ định. Thì ở trên cái slide này là những cái phần chống chỉ định mà dành cho cái việc mà chúng ta peel da bằng các cái sản phẩm peeling của dòng Element. Okay, we do not use it on an absolute active infection, bacterial, viral or fungal. Thứ nhất là chúng ta không sử dụng cho những cái trường hợp mà nhiễm khuẩn. Ở đây hình như là nó gọi là nhiễm, tôi cũng chả hiểu là cái absolute active infection là gì, chỉ biết nó là nhiễm khuẩn. Và nó tức là đại khái là trên da do tác động của vi khuẩn, của virus hoặc là của nấm. Thì những cái tình trạng như thế thì chúng ta đều không dùng chúng ta đều không dùng các cái peel này. Ok. Not in a history of allergy to the ingredients of the peeling, like aspirin, for example, to the beta hydroxy acid, which is the salicylic, or other allergies. When we know something that will we do not tolerate. Sorry. Trường hợp tiếp theo nữa là trong lịch sử bệnh thì không bị các cái hiện tượng, các cái bệnh về dị ứng với một số các cái thành phần ở trong peel, hoặc là gì, hoặc là
nếu những cái trường hợp mà dị ứng với aspirin, vì aspirin là PHA, thì chúng ta cũng không sử dụng các cái sản phẩm pill này. Okay, we do not use them in dermatitis and inflammatory rosacea. We do use the sensitive peeling in rosacea when it's not when it's not very active, but when we have inflammatory rosacea, we do not use it. Okay. Chúng ta không dùng trong những trường hợp da bị viêm da hoặc là da bị sưng tấy do rosacea, tức là bị đỏ da đấy ạ. Thì nếu trong trường hợp bị đỏ da, chúng ta vẫn có thể dùng cái sensitive peeling nha. Nhưng mà trường hợp mà đỏ da kèm sưng tấy, tức là cái hiện tượng rosacea đang hoạt động mạnh ấy, thì chúng ta không dùng. Nhưng nếu là bị đỏ da thông thường thôi thì chúng ta dùng cái sensitivity peeling được các bạn nhé. Okay. Okay. We do not use them in open woods, sunburned, or excessive sensitive skin. Like we said, not in a very sensitive skin, but in general, we use it in the sensitive peeling. We can use it in sensitive skin, but we speak here about extreme cases irritation, of open woods, sunburns. When we have a real irritation active at the time, not only then we do not use it. Okay. Trường hợp tiếp theo là các vết thương hở, bỏng nắng hoặc là nhạy cảm nghiêm trọng. Thì cái khái niệm về cái nhạy cảm nghiêm trọng ở đây là gì? Là những cái tình trạng da giống như lúc nãy chúng ta vừa mới nói là cái vấn đề đỏ da mà kèm với cả sưng tấy, hoặc là những cái trường hợp mà bị kích ứng mà là gọi là kích ứng rõ rệt luôn ấy ạ. Còn nếu mà nhạy cảm bình thường thì chúng ta vẫn dùng cái sensitivity peeling được. Okay. Okay, in pregnancy we do not use. In relative inflammatory dermatosis, for example, the atopic dermatitis and psoriasis, only again when they are very active, very in an inflammatory phase. Radiation exposure, recent facial rejuvenation surgery, we wait until it is healed and then we can use it, and in herpes zoster. Okay. Ngoài ra này thì là mang thai không dùng rồi này, các bệnh lý da khác mà liên quan đến viêm da dị ứng hoặc vẩy nến. Nhưng nhớ là những cái tình trạng mà nó bị nặng và nó bị sưng tấy, đang bị nóng kích lên ý, thì chúng ta mới không dùng thôi. Còn nếu như ở cái mức độ nhẹ vừa phải, chúng ta vẫn dùng được cái sensitivity peeling. Tiếp nữa là tiếp xúc với bức xạ, tức là trị liệu bằng ánh sáng hay các gì đấy. Rồi là mới phẫu thuật trẻ hóa căng da mặt thì chúng ta cũng không dùng, hoặc trường hợp cuối cùng nữa là herpes. Okay. And let's conclude with the presentation of the advantages with the benefits of the triple action peeling system, which is the originality. It applies to almost all our protocols or all our treatments to the face. It is a powerful weapon for the professionals, the triple action approach to exfoliation. It offers added value to the rest of the treatment. It can be applied twice a week in a professional protocol or home use. We have a wide range of acid cocktails specially designed to meet different skin needs. We do not need to neutralize or remove. It's not irritating. And it can also be applied in summer because it has, for example, our retinoid is appropriate for summertime also. Or the AHA smoothing cream has a small percentage of acids. So the peeling, the cocktails of the peelings we can use during the summer under circumstances, of course. Very strong protection, sun protection, and all the rest. Okay. Bây giờ thì là kết luận về cái những cái lợi điểm của cái cũng như những cái lợi ích của cái trị liệu cái hệ thống pill 3 tác động. Thì thứ nhất là nó có mang cái tính độc đáo này, thứ hai nữa là nó có thể được áp dụng trong hầu hết các quy trình về trị liệu, đặc biệt là các trị liệu element này.
Thứ ba nữa là có thể nói là nó là một cái vũ khí đầy sức mạnh trong các cái trị liệu chuyên nghiệp. Tiếp nữa là nó gia tăng cái giá trị cho các cái trị liệu, cho các cái phần còn lại của trị liệu, tức là nó là bước đầu xong, đúng không ạ? Xong sau đấy chúng ta còn serum nào, mặt nạ nào, các cái sản phẩm khác, thì cái ba tác động này ấy, nó sẽ gia tăng cái giá trị cho những cái phần sau của trị liệu, nó được phát huy mạnh hơn. Tiếp nữa là chúng ta có thể ứng dụng gọi là hai lần một tuần trong các trị liệu chuyên nghiệp, hoặc là chúng ta có thể sử dụng được cả ở sản phẩm về nhà bằng cái sản phẩm này. Và với cái việc là có nhiều cái lựa chọn về các cái sản phẩm peeling, thì có thể nói là chúng ta có một cái lượng công cụ rất là hiệu quả được lựa chọn để đáp ứng cho những cái nhu cầu khác nhau của làn da đấy. Và những cái sản phẩm này thì không cần phải trung hòa hoặc là rửa mặt đi, mà nó tự trung hòa. Cái này lúc nãy chúng ta nói rồi, ở đây chúng ta chỉ tổng kết lại thôi ạ. Cũng không, trị liệu này không gây kích ứng, và chúng ta sử dụng được cả trong cái mùa hè mà không sợ. Mà đặc biệt là bởi vì trong cái bước 3 tác động này thì nó có cái thành phần AHA, nhưng mà cái AHA Smoothing Cream ấy, nhưng mà cái nồng độ của nó rất là thấp, cho nên là khi chúng ta sử dụng để trị liệu thì chúng ta cũng không sợ nó bắt nắng, và thậm chí là cùng với những cái thành phần còn lại ở trong các sản phẩm, nó còn bảo vệ da trước ánh nắng tốt hơn là không có cái trị liệu đó. Ok. Okay. As you know, our logo is the personal skincare. Okay. Yeah. And our peeling system is a perfect illustration of this concept. We urge you to follow us from the old one-size-fits-all character of peelings to a highly customized and personalized system where each customer and her needs are treated differently. So our peeling system is strictly for not only professional use, but also for retail. I know that you use it for retail, not because of high acid percentages, but because we rely on the added value of the professional. Her professional diagnosis of the skin condition combined with an understanding of our peeling system will produce results that could have never been achieved before. We are using the term unlocking because this is exactly what the peeling system does. It unlocks the needs and gives the results. Okay. Thì như các bạn biết là ở trên cái câu slogan, câu logo, cái logo của GA đó là Personal Professional Skincare. Ở trên màn hình này chúng ta thấy cái này. Thì nó có nghĩa là gì ạ? Nó có nghĩa là cá nhân hóa các trị liệu chuyên nghiệp. Thì các cái sản phẩm peeling trong hệ thống peeling này thì nó là một cái bằng chứng minh họa hoàn hảo cho cái concept này, cho cái concept là cá nhân hóa các trị liệu đấy ạ. Thì GA cũng trông đợi rằng là các bạn hiểu và theo sát về cái đặc tính của, tức là gì, là một size mà có thể gọi là đáp ứng được cho mọi tình trạng da. Tức là ở đây chúng ta sẽ có cái lựa chọn là các sản phẩm đã được gọi là thiết kế mang tính chất gọi là cá nhân hóa và mang cái tính chất là đặt được cái mục tiêu cụ thể cho từng cái trường hợp một. Thì mỗi một khách hàng và mỗi một cái nhu cầu của họ sẽ được điều trị một cách khác nhau. Thế thì các cái sản phẩm thuộc cái hệ thống peel này là được thiết kế để và sử dụng chuyên nghiệp ở tại spa, nhưng cũng có thể là được sử dụng về nhà. Và cái đặc tính hay của nó không phải là bởi vì là cái nồng độ axit cao, mà là họ đưa thêm những cái giá trị khác vào trong các sản phẩm, giống như lúc nãy chúng ta phân tích về các thành phần. Thế và cộng thêm nữa là gì ạ? Là cái quá trình mà chuẩn đoán da chuyên nghiệp cũng như thăm khám và hiểu về cái đặc tính của cái làn da, hiểu về các sản phẩm peel này để mà đưa ra được một cái giải pháp và đáp ứng được những cái kết quả mà đạt được những cái cho chúng ta có đạt được những cái kết quả mà có thể là trước đây chưa từng thấy.
Thì ở đây là GA dùng cái khái niệm unlocking, có nghĩa là mở khóa. Bởi vì là nó thật sự nó là một cái hệ thống peel mà giúp mở khóa cho làn da để thấy được cái làn da cần gì và đáp ứng được cái nhu cầu cho nó. Ok. Okay. Now the second line, which is Amazon line Mesopil, is a chemical exfoliation procedure adapted to the needs of each individual and concerns the problems that we will develop below. Mesopil is a peeling which contains a variety of different concentration of acids so that everyone can choose the most appropriate for his skin type and condition. This line has different concentrations than the Elements range. Here we talk about higher chemical exfoliation concentrations. Không chưa? Giờ thì chúng ta sẽ nói đến cái dòng peel thứ hai là Amazon Mesopil. Thì Mesopil nó là những cái quy trình mà lột tẩy hóa học, nó đáp ứng được cái nhu cầu của mỗi một cái làn da và nó liên quan đến, tức là và đồng thời là nó đáp ứng được cái nhu cầu để điều trị cho các cái vấn đề mà chúng ta sẽ nói đến tiếp sau đây. Thế và Mesopil peeling thì nó cũng có đa dạng các loại axit với những cái nồng độ khác nhau mà mỗi một người có thể lựa chọn làm sao để cho nó phù hợp với cái làn da của khách hàng cũng như cái tình trạng da của khách hàng của mình để mình điều trị. Ok. Okay. Nhưng mà excuse me, another word, another phrase. Amazon thì nó khác với cái Element lúc nãy chúng ta đề cập đến, là nó được ứng dụng trong các trị liệu chuyên nghiệp với nồng độ cao hơn, với cái tác này động nước nào mạnh hơn và cái bạn này có nước nào kiểm soát của người trị liệu tốt hơn. Ok. Okay, as we already mentioned, chemical exfoliation is the method in which one or more chemical agents are applied in order to cause detachment of certain layers of the skin. Chemical exfoliation is basically a way to remove damaged surface layers of the skin, exposing a new layer of healthier skin, resulting in a more even complexion. In addition, chemical exfoliation stimulates the growth of new cells, thus filling the skin and improving its elasticity. Như chúng ta đã nói lúc nãy về cái phần định nghĩa đấy ạ, thì cái lột tẩy hóa học nó là phương pháp mà trong đó một hoặc là nhiều thành phần hóa học được ứng dụng để nhằm với cái mục đích là để tách rời một vài cái lớp da ở trên bề mặt da. Thế thì cái lột tẩy hóa học về mặt cơ bản nó là cái cách thức là để tạo ra một cái sự tổn thương cho những cái lớp da ở trên bề mặt, và từ đó sau đó thì nó sẽ làm tổn thương, loại bỏ đi, và từ đó lộ ra cái lớp da mới ở phía bên dưới mạnh khỏe hơn và cho một cái cấu trúc da được đồng nhất hơn. Và thêm nữa là cái lột tẩy hóa học còn thúc đẩy cái quá trình gọi là tăng sinh, cái thúc đẩy vào cái quá trình sản sinh ra cái tế bào mới, để từ đó mà nó sẽ làm đầy cho cái làn da, làm cho da căng hơn, đầy hơn và đồng thời là cải thiện cái độ đàn hồi của da. Okay. But why do we need such a renewal of our skin? As we grow older, our skin undergoes several changes. It gets thinner and loses its elasticity. Wrinkles and lines are created. In addition, discoloration spots and freckles appear on photoaging skin, especially in countries where our skin is excessively exposed to the sun from a young age. Besides, acne and excessive oiliness can cause severe discomfort and scarring to the skin. All these changes lead to a need of skin renewal. Đầu tiên là tại sao chúng ta lại cần cái việc mà thay da ở cái liệu pháp hoặc là ở những cái nồng độ mạnh hơn, cao hơn như vậy? Thì chúng ta biết là khi mà chúng ta già đi thì cái làn da ở phía bên dưới nó cũng, cái hoạt động chức năng ấy ở phía bên dưới nó cũng thay đổi rất là nhiều, và da của chúng ta sẽ mỏng dần đi và mất đi cái độ đàn hồi. Các nếp nhăn nhỏ hoặc là các nếp nhăn dài sâu nó hình thành, và thêm nữa là các cái đốm loạn sắc tố ấy,
hoặc là nám này, nếp nhăn nó cũng xuất hiện. Và đồng thời là các cái hiện tượng mà lão hóa do ánh nắng, và đặc biệt là ở những cái đất nước mà làn da nó phải thường xuyên tiếp xúc với cái ánh nắng ở cường độ cao ấy ạ, mà ngay từ khi còn trẻ thì nó sẽ làm cho cái vấn đề về lão hóa hoặc là vấn đề về sắc tố nó nảy sinh mạnh hơn. Bên cạnh đó thì tình trạng mụn hoặc là dầu thừa nó cũng có thể gây nên những cái hiện tượng hoặc là những cái sự khó chịu nghiêm trọng, và thậm chí là gây ra sẹo. Và tất cả những cái sự thay đổi ở bên dưới da như thế nó mới dẫn đến cái việc là chúng ta có cái nhu cầu về thay da, skin renewal đấy. Ok. Okay. So let's see analytically the applications of the chemical exfoliation. Freckles. Sẽ cùng nhau làm gọi là phân tích về cái việc ứng dụng của các cái liệu pháp peel hóa học nha. It's discoloration problems like freckles, melasma, age spots, inflammation disorders like acne, rosacea, scars, either from acne or post-irritation scars or post-surgical scars, aging signs like superficial and middle depth wrinkles, and even precancer abnormalities like actinic keratosis. Thì cái lột tẩy hóa học được ứng dụng trong những cái nhóm da nào? Đầu tiên là chia theo 5 cái nhóm này. Thứ nhất là nhóm về sắc tố, thì có các hiện tượng là tàn nhang này, nám hỗn hợp này, hoặc là nám đốm, hoặc là có 3 cái này. Còn tiếp đến nữa là một cái nhóm nữa là nhóm liên quan đến các cái rối loạn da mà mà có cái dấu hiệu của sưng tấy, viêm đấy ạ. Ví dụ như là mụn, trứng cá hoặc là rosacea. Nhóm tiếp theo nữa là nhóm sẹo, thì chúng ta có thể ứng dụng trong cái việc mà điều trị cho sẹo sau mụn này, sẹo mà sau bị kích ứng da này, hoặc là sẹo mà sau phẫu thuật ấy ạ. Đó. Thế và tiếp nữa là cho nhóm lão hóa thì là các cái peel chúng ta ứng dụng trong cái điều trị các nếp nhăn ở trên bề mặt hoặc là các nếp nhăn tương đối sâu rồi. Thế còn đâu một cái tình trạng nữa là cái tình trạng bệnh lý, các cái hiện tượng mà gọi là bất thường của da mà nó liên quan đến cái yếu tố tiền ung thư da ấy. Ví dụ như là bị cái bệnh về dày sừng quang hóa, tức là phơi nắng nhiều ấy, xong là nó dẫn đến những cái hiện tượng mà tế bào sừng nó bị rối loạn và nó bị sần lên nhiều. Ok. Okay. With chemical exfoliation, we seek removal of outer layers of the epidermis or dermis, increase of the thickness of the lower layers of the skin, increase of the skin elasticity, enhancement of the radiance and hydration, increase in glycosaminoglycan synthesis, stimulation of collagen synthesis, increase in cellular metabolism. Với các cái liệu pháp lột tẩy hóa học thì chúng ta mục tiêu mà tìm đến là đầu tiên là loại bỏ các lớp sừng ở các cái lớp ngoài cùng của thượng bì, tức là chính là các cái lớp sừng dày già đấy ạ. Thứ hai nữa là tăng cái độ dày của các lớp da sâu, tức là tăng cái tái tạo, đúng không ạ? Tiếp nữa tăng đàn hồi, tiếp nữa là tăng ẩm và tăng cái độ sáng của da. Một cái yếu tố nữa đó là tăng cái sự tổng hợp của các cái hợp chất gác ở dưới trung bì, và tiếp nữa là tăng cái tổng hợp collagen và tăng cái trao đổi chất tế bào. Đấy là những cái tác động mà chúng ta trông đợi từ các cái liệu pháp peel hóa học. Ok. Okay. Chemical exfoliation is classified into 3 categories based on the depth of its action. It's the very superficial removal of the stratum corneum, which we have here a depth of 0.06 millimeters. Superficial causes epidermal exfoliation of the granular layer up to the basal layer. Here we have a 0.45 millimeters depth. The medium, which reaches the papillary dermis, 0.6 millimeters. And the deep, which reaches the reticular dermis with 0.8 millimeters depth. Okay. Thì các cái liệu pháp mà lột tẩy hóa học thì sẽ được phân nhóm và chia vào các cái nhóm dưới đây.
với cái nó phụ thuộc vào cái độ sâu, người ta sắp xếp cả 3 nhóm và chia theo cái độ sâu khác nhau. Thì thứ nhất là cái nhóm mà nông, piu nông, thứ hai piu trung bình và thứ ba nữa là piu sâu. Thì trong cái piu nông thì nó lại có hai cái, một là piu rất nông và cái thứ hai nữa là piu bề mặt. Thì cái piu rất nông thì nó sẽ loại bỏ cái sừng nhẹ ở trên bề mặt với cái độ sâu mà khi mà sản phẩm toa lên thì nó chỉ sâu xuống 0,06 mm thôi. Còn cái piu bề mặt thì nó sẽ loại bỏ ở sừng mà hình thành ở chỗ cái phần lớp hạt và sâu khoảng 0,45 mm. Còn medium tức là loại trung bình thì nó sẽ tẩm sâu xuống dưới lớp trung bì nhú với cái độ sâu khoảng 0,6 mm. Còn cái sâu tức là piu deep ấy, là piu sâu nữa ấy, thì nó sẽ xuống tới lớp trung bì lưới ở cái sâu khoảng 0,8 mm. Okay. The depth of penetration is determined by the concentration of the chemical agent used, their pH, the time applied on the skin, the type of chemical exfoliating agent used, in addition, the anatomical location, the skin integrity, the density of the skin structure, and the thickness of the skin also affect the depth of exfoliation. Thì cái độ sâu của cái sản phẩm ấy thì nó giống như lúc nãy chúng ta nói là nó xếp vào cái loại nào thì nó còn phụ thuộc vào mấy cái yếu tố sau. Thứ nhất là nồng độ của các cái thành phần axit ở trong sản phẩm, thứ hai độ pH, thứ ba là thời gian chúng ta để sản phẩm trên da, và thứ tư nữa là cái loại axit gì chúng ta đang dùng để trị liệu. Thì thêm một điều nữa chúng ta cũng cần lưu ý là cái vị trí trị liệu ở trên da này, rồi là cái khả năng gọi là tiếp nhận cái khả năng tương thích của da với cái hoạt chất đấy này, rồi là cái độ gọi là cái mật độ của cái cấu trúc da, tức là da có cái sự liên kết chặt hay là liên kết lỏng đấy ạ, liên kết lỏng đấy ạ. Và cuối cùng nữa là cái độ dày của da, nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái mức độ sâu hay là nông của cái trị liệu piu đó. Okay. The chemical compounds mostly used in chemical exfoliation are the alpha hydroxy acids. They are a family of organic acids with a hydroxyl group attached to the alpha position of the carboxyl group. They usually come from fruits, and for that reason they are also called fruit acids. And the mostly used alpha hydroxy acids are glycolic acid, which comes from sugar cane, lactic acid, which comes from milk, citric acid comes from citrus, mandelic acid from bitter almonds, malic acid from apples, and tartaric acid from grapes. Cái thành phần hóa học mà được sử dụng phổ biến ở trong các cái sản phẩm piu là AHA. Thì AHA là một cái nhóm các cái axit mà hữu cơ, mà với cái đại khái là nhóm các axit hữu cơ với cái nhóm hydroxy gắn với lại cái vị trí alpha ở trong cái group carboxyl. Đấy là về mặt phần hóa học là như thế. Và nó được sử dụng tức là các cái AHA này thì là thường là được chiết xuất từ các loại quả, và vì lý do đấy cho nên người ta gọi là axit hoa quả là vì thế. Và phổ biến ở trong cái nhóm AHA thì chúng ta có glycolic từ mía đường, lactic từ sữa, citric từ cái họ cam chanh, mandelic từ cái almond là cái hạnh nhân đắng, và malic là từ táo, hoặc là tartaric là từ nho. Okay. Thì đấy là những cái thành phần mà thuộc nhóm AHA. Sorry? No. Okay. Okay. Let's see a little now the glycolic acid, which is the best known and mostly used alpha hydroxy acid. It comes from cane, as we said. It's an extremely hydrophilic molecule. It has a high bioavailability and fast penetration because of its very small molecule. It can penetrate really deep to the skin. It has excellent clinical efficacy in the treatment of superficial pigmentation, photoaging, fine lines and wrinkles. It is probably the most
a well-known acid that we use in cosmetic industry. Bắt đầu trong tức là các cái loại axit trong nhóm AHA, mình có glycolic acid thì nó là một cái sản phẩm được biết đến nhiều, thành phần được biết đến nhiều nhất và được sử dụng nhiều nhất thuộc nhóm AHA. Và thường tức là cái AHA glycolic này thì được chiết xuất từ mía đường này, nó có phân tử ưa nước này, và nó cái sinh khả dụng cao và khả năng thẩm thấu rất là nhanh, bởi vì là nó có cái cấu trúc phân tử siêu nhỏ, nên chính vì thế cho nên nó thẩm thấu rất sâu và rất nhanh. Thế và nó cũng có cái hiệu quả lâm sàng tuyệt vời trong cái việc điều trị nám bề mặt hoặc là lão hóa do nắng hoặc là do hình thành các nếp nhăn nông và các nếp nhăn sâu. Thì có thể nói là glycolic acid là một thành phần mà nổi tiếng nhất và cũng phổ biến nhất trong cái việc ứng dụng của cái AHA trong mỹ phẩm. Okay. Let's see a little the lactic acid, which is, it comes from milk, as we said. It has a higher molecular weight than the glycolic acid, so it cannot penetrate as deep as glycolic acid, but it has the advantage of natural hydration and action that increases the synthesis of ceramides, and so it helps with the building of the skin barrier function. The combination of gentle exfoliation, regeneration and hydration makes it ideal for sensitive and dehydrated skin. Although lactic acid, for the professionals that have already used it, it seems that it causes more pain than glycolic acid. It's really rather milder than glycolic acid, with great effects, great results. So that's why sometimes we combine the two of them in products. In our products, for example, the peelings of the elements, we combine the two, but they both give different scents, excellent results. Mm-hmm. I hope I don't make it very difficult for you, Linh. Fine. Thứ hai là lactic acid thì chúng ta biết là nó là cái chiết xuất từ sữa, và vì là nó có cái kích thước phân tử nó lớn hơn so với lại glycolic, cho nên là nó cũng thẩm thấu nông hơn so với glycolic acid. Và nó có một cái đặc tính nữa là cái lợi điểm của nó nữa là nó có cái khả năng hydrat hóa tự nhiên, tức cấp ẩm đấy, làm kéo cái ẩm vào da, và nhờ đó tăng cái tổng hợp ceramide và củng cố cái khả năng gọi là bảo vệ của cái lớp hàng rào bảo vệ da. Và nó có đồng thời nó có 3 tác dụng: vừa lột tẩy nhẹ này, vừa tái tạo và vừa cấp ẩm, và lý tưởng để dùng cho những cái làn da mà nhạy cảm hoặc là da mà bị mất nước. Thì lactic acid nếu như so sánh với lại glycolic acid thì nó nhẹ nhàng hơn rất nhiều, nhưng nó cũng cho rất là nhiều những cái hiệu ứng và những cái kết quả tuyệt vời. Và đấy là lý do vì làm sao mà lactic acid đã được GA kết hợp cùng với lại glycolic acid để mà đạt được những cái mục tiêu khác nhau, đặc biệt là ứng dụng trong các cái sản phẩm của cái nhóm peeling thuộc cái nhóm element nhé. Okay. And let's move to the mandelic acid, a great acid also, which is it comes from bitter almonds. It has a large molecular structure, so as the bigger the molecular weight, the less deep the molecule can penetrate the skin. So it is milder than glycolic and lactic acid, but it has great advantage in all phototypes, moisturizes the skin, contributes to cellular reconstruction, reduces discoloration, also have antimicrobial action, so it makes it ideal for fighting acne. We use it in combinations for acne treatments, and it's the acid that we can use in every case without the fear that maybe this is not the appropriate skin type. We can use mandelic. For example, we use it in our protocols for mesotherapy for an exfoliation before the mesotherapy. So that means that we have a deep
exfoliation, but not as aggressive as we would have with glycolic acid, for example. Ok. Một cái sản phẩm, một cái thành phần tiếp, một cái sản phẩm tiếp theo thuộc nhóm AHA là mandelic acid. Nó là một cái sản phẩm mà cho những kết quả rất là tuyệt vời. Thứ nhất, nó chiết xuất từ hạnh nhân đắng này, có cấu trúc phân tử lớn. So với lactic acid, so với glycolic acid thì mandelic acid có cấu trúc lớn hơn. Và vì nó có cấu trúc lớn hơn cho nên là nó cũng nhẹ nhàng hơn so với lactic và so với glycolic. Và cũng vì điều đó cho nên là nó lại là một cái lợi điểm, bởi vì nó phù hợp với lại mọi loại da và đặc biệt là với mọi cái chủng da, về chủng sắc tố da ấy ạ. Và khi mà sử dụng cái cái mandelic acid này ấy, thì chúng ta có thể ứng dụng trong nhiều các cái vấn đề, và đặc biệt là mandelic acid nó cũng kéo ẩm vào cho da này, tham gia vào cái quá trình tái cấu trúc tế bào và giảm rối loạn sắc tố, và nó cũng có thêm cái đặc tính kháng khuẩn và là lý tưởng để mà chống mụn. Và đây là lý do vì làm sao mà mandelic cũng được ứng dụng khi mà kết hợp cùng với lại một số các cái thành phần khác để mà gia tăng thêm cái hiệu quả của trị liệu. Và đồng thời là khi mà chúng ta sử dụng mandelic ấy, thì chúng ta có thể sử dụng trên tức là chúng ta thoải mái mà sử dụng trên các nền da mà không phải sợ là chúng ta sử dụng peel liệu nó có phù hợp với cái làn da này hay không, bởi vì mandelic nó rất là an toàn. Ok. Okay, and let's see a little bit salicylic acid, which is basically the only beta hydroxy acid we use in skincare. It has a strong keratolytic action. It is lipophilic, this one. It means it can be diluted in oil, not in water. It can penetrate hair follicles and break down impurities and oxidized lipids, and that's why it's suitable for oily skin types with dilated pores, comedonal and inflammatory acne. Also, it's suitable for treatment of photoaging, of post-inflammatory hyperpigmentation and epidermal melasma. It is very well combined with azelaic acid also, as we will see the azelaic acid right next to this one. Ok. Okay. Tiếp đến salicylic acid thì là về cơ bản thì đây là một cái thành phần mà thuộc cái nhóm BHA và là thành phần duy nhất của nhóm BHA mà được dùng ở trong mỹ phẩm chăm sóc da, thì nó chính là salicylic acid ạ. Và nó có cái đặc tính là loại bỏ sừng nhanh, mạnh, và đồng thời nó có khả năng là thẩm thấu vào trong các cái lỗ chân lông sâu được, nhờ có cái đặc tính là nó tan trong dầu, và nó sẽ phá vỡ được các cái tạp chất cùng các cái lipid mà bị oxy hóa ở trong các cái lỗ chân lông. Vì lý do đó cho nên là nó phù hợp nhiều hơn với cái loại da dầu hoặc da có lỗ chân lông to, hoặc là da có nhân mụn, hoặc là đã mụn nhưng mà đã chuyển ở thể nặng hơn, tức là mụn chuyển viêm. Và ngoài ra thì sản phẩm này cũng là sản phẩm phù hợp trong cái việc điều trị lão hóa do ánh nắng, hoặc là điều trị các cái tình trạng mà tăng sắc tố sau viêm hoặc là nám hỗn hợp ở trên thượng bì, thì dùng salicylic acid nó cũng là một cái giải pháp. Và salicylic acid đặc biệt là hiệu quả khi mà nó đi cùng với lại azelaic acid, và đặc biệt ứng dụng trong cái việc mà điều trị các cái vấn đề về mụn hoặc là kể cả sắc tố cũng có thể dùng được. Thì azelaic acid nó là cái thành phần mà chúng ta sẽ đề cập đến ở cái slide tiếp theo luôn đây. Okay. And azelaic acid, it is a carboxylic acid. It comes from cereals. It has comedolytic, anti-inflammatory, antimicrobial action. It is a tyrosinase inhibitor, fights discoloration and post-inflammatory hyperpigmentation. And we combine, as I said before, beta hydroxy acid, salicylic acid, with azelaic acid, which has salicylic acid as a keratolytic agent, has a potent exfoliating, anti-inflammatory, antimicrobial action. And azelaic acid's action is similar, so it is a very well combination, this one. Ok, azelaic acid thì nó là thuộc cái nhóm mà decarboxylic acid, và nó được chiết xuất từ các loại ngũ cốc. Nó có cái khả năng có cái tác dụng là để tiêu cồi mụn này,
kháng viêm này và chống lại các cái vi khuẩn, đặc biệt là nó chống được cả vi khuẩn P. acnes. Thì như lúc nãy cô có nói azelaic acid là đi cùng với lại salicylic acid thì sẽ là một cái gọi là một cái hỗn hợp lý tưởng, và nó vừa có khả năng loại bỏ sừng hóa, nó lại vừa là cái thành phần để mà làm giảm cái tốc độ sừng hóa và giảm sưng viêm, giảm cái hoạt động của các cái vi khuẩn và hệ vi sinh ở trên da. Và thì nếu như là BHA có những cái tính năng đấy thì azelaic acid cũng có cái tính năng tương tự. Chính vì thế cho nên nó là một cái cặp hoàn hảo với BHA. Ok. Okay. So let's see a table here where we can see the bed. Sorry? You have not yet mentioned about the last bullet point. Oh, Tyrosinating inhibitor. I did. I said, oh, I didn't. It's a decarboxylic acid. It comes from cereals. It has a comedolatic, the last one, anti-inflammatory, antimicrobial action. It fights the Propionibacterium acne, and it is a tyrosinase inhibitor fighting discoloration and post-inflammatory hyperpigmentation. Okay. Và ngoài ra thì azelaic acid còn có cái đặc tính nữa là ức chế tyrosinase, cho nên là nó sẽ giúp làm sáng da được, chống rối loạn sắc tố và chống tăng sắc tố sau viêm. Thế cho nên là ví dụ với da mụn mình dùng thì nó cũng sẽ giảm thâm được rất là tốt, và thậm chí azelaic acid mình có thể dùng cùng với cái hỗn hợp BHA trong cái điều trị da nám đấy. Ok. Okay. Here we have a table with the benefits for the skin by using the basic alpha hydroxy acids like glycolic, lactic, and mandelic. So you can see here that glycolic acid penetrates deeper into the skin from the other two. All of them stimulate collagen production, and all of them help prevent hyperpigmentation. For dry and sensitive skin types, we prefer lactic and mandelic because they have a little bigger molecular weight, so they don't come very deep to the skin to irritate it. Ideal for normal, oily, and combination skin is the glycolic acid, quite the opposite. For fine lines and wrinkles, we can use them all. For acne and dark spots, again, we can use them all, but we would prefer the salicylic and azelaic, which we do not compare here. Ceramides production is replaces NMFs. We can use the lactic and mandelic here. For improving the skin hydration and moisturizing properties, we would prefer the three of them. To brighten and smooth the texture of the skin, all of them. And for antiseptic, anti-inflammatory action, we would use the mandelic acid. Ok, thì ở trên đây là một cái bảng tổng hợp về ba cái loại AHA mà phổ biến. Thì các bạn sẽ thấy có glycolic này, lactic và mandelic acid. Thì trong này nếu so sánh thì chúng ta sẽ thấy là glycolic acid có khả năng thẩm thấu vào da sâu nhất này. Và cả ba cái sản phẩm này đều có khả năng gọi là tăng sản sinh cái collagen. Còn ngừa nám và tăng sắc tố ấy, thì ba cái sản phẩm này chúng ta cũng đều ứng dụng. So how about the help the preventing hyperpigmentation? Here we have the these three ingredients that we can use for the hyperpigmentations. But you suggest that we use only lactic and mandelic acid, right? Yes, we would prefer as a prevention, yes, okay. But it's not that we can use them all as a prevention, depending on the, for example, all the acids, as a matter of fact, help to renew the skin. Yeah. So really they act the same way. The difference is the penetration, the depth of the penetration. The deeper they go down to the skin, the more renewal they will do to the skin. So sometimes the professional will decide which one to give. They all have very good properties dealing with the same problems, but the severity of the exfoliation changes depending on the choice of the acid that we
make. Ok. Is it clear? I hope. Liên quan đến cái việc mà ngừa nám hoặc là điều trị nám ấy, thì có thể nói rằng là tất cả các loại axit nó đều có cái khả năng renew, tức là làm mới da, thay da, nên chính vì thế cũng sẽ cải thiện về phần sắc tố. Nhưng mà tuy nhiên ở cái vai trò là cái người điều trị chuyên nghiệp thì chúng ta sẽ cần phải gọi là phân tích và đánh giá tùy vào cái mức độ nghiêm trọng của cái vấn đề để chúng ta quyết định là chúng ta chọn cái loại axit nào. Nếu như là để phòng ngừa, nhất là với cái da mà da tối màu như của chúng ta ấy, thì lactic và mandelic nó sẽ an toàn hơn. Nhưng mà tuy nhiên thì trong cái trường hợp cần trị liệu sâu thì chúng ta vẫn có thể ứng dụng cái glycolic acid. Thế còn ngoài ra thì lactic và mandelic sẽ lý tưởng cho cái nền da khô và da nhạy cảm. Còn với da thường, da hỗn hợp và da dầu ấy, thì chúng ta lựa chọn cái glycolic acid ok hơn, bởi vì là nó tác động sâu hơn và mạnh hơn. Đó, thế còn đâu cho cái nếp nhăn thì cả ba cái loại axit này đều phù hợp được. Còn đối với cái da mụn và các cái đốm thâm thì cũng cả ba cái loại axit này chúng ta cũng đều có thể ứng dụng trong cái việc điều trị đó. Đây là chúng ta đang so sánh của cái bảng AHA thôi nhé các bạn nhé. Thế và nhờ vào cái việc mà peel bằng các cái loại axit này thì các cái axit này nó cũng là các cái phân tử ngậm nước và nó kéo nước nữa, cho nên là đồng thời là nó lại thúc đẩy quá trình sản xuất lipid, và cụ thể đây là sản xuất ceramide để mà thay thế cho các cái dưỡng ẩm tự nhiên ở trong da. Thì lactic và mandelic nó sẽ tăng cái sản xuất mạnh hơn. Thế và tăng ẩm thì cả ba cái này đều tăng ẩm này, làm sáng mượt cũng tương tự như thế, nhưng kháng khuẩn, kháng viêm thì mandelic nó sẽ phát huy tốt hơn. Ok. Okay. And here is a comparative table from the AHAs and BHAs, which is the salicylic acid. So sánh giữa AHA và BHA thì các bạn thấy là trong cái này có hai cái vòng tròn, nhưng mà nó sẽ có một cái phần trùng nhau. Có nghĩa là gì? Là AHA và BHA đều có những cái đặc tính đấy, nó giống nhau. Okay. Sorry. They both smooth the skin. They both remove the accumulation of dead skin cells, and they all lighten and brighten the skin. This is something they have in common. Cái điểm giống nhau của cả AHA và BHA là nó sẽ đều làm mượt da. Thứ hai nữa, nó đều loại bỏ bớt các cái tế bào sừng hóa ở trên da. The third one is brighten the skin. Và cái thứ ba nữa là nó sẽ làm sáng và đồng đều màu da. Đấy là điểm giống nhau của AHA và BHA. Ok. Okay. AHAs are more common. When BHAs, we only use salicylic acid, and mostly for very special skin damage like older skin types and acne problems, while glycolic, lactic, mandelic, malic, tartaric is used in the AHAs. Trong cái các sản phẩm ấy thì giữa BHA và AHA ấy, thì AHA cho đến nay thì nó vẫn được ứng dụng phổ biến hơn với các cái thành phần đại diện là glycolic, lactic, mandelic, malic, tartaric và citric. So với lại BHA là cái salicylic thì salicylic nó đặc thù hơn, nó được sử dụng trong một số các cái trường hợp đặc biệt, hoặc là những cái trường hợp cần peel mạnh, hoặc là những cái trường hợp mà trên một cái nền da dầu và da mụn thì sẽ lựa chọn cái salicylic, cho nên phổ biến hơn, dùng trên diện rộng nhiều hơn là cái nhóm AHA. Yeah. Okay. AHAs are water soluble while BHAs are liposoluble. Và khác nhau nữa là AHA tan trong nước, còn BHA tan trong dầu. Okay. AHAs have moisturizing properties, while BHAs have antimicrobial properties. For example, AHAs can promote collagen production, while BHAs mostly reduce the inflammation. Okay. Tiếp nữa, khác nhau nữa là AHA thì nó có cái đặc tính về cấp ẩm, nó mạnh về cấp ẩm hơn, trong khi đó BHA thì lại không mạnh về cấp ẩm mà nó lại mạnh về kháng khuẩn. Đấy, và giảm các cái hiện tượng viêm sưng. Thế cho nên là nhờ có với cái sự mà gọi là khác nhau như thế, cho nên là cái khi mà chúng ta sử dụng mà AHA ấy, thì nó sẽ with the difference. So what is the last sentence you told? You talk? I said that AHAs have moisturizing properties, yes, while but BHAs have antimicrobial properties. Yeah, okay. For example, the AHAs promote
collagen production. One of its main action is that, while BHAs reduce inflammation and are ideal for acne treatment. Ok, và cũng từ cái đặc tính gọi là cấp ẩm, mạnh về cấp ẩm hay là mạnh về kháng khuẩn, cho nên là AHA nó sẽ có cái điểm mạnh về tăng collagen nhiều hơn, trong khi đó thì BHA thì sẽ là điểm mạnh về giảm viêm, giảm sưng tấy. Okay, AHAs are ideal for texture, brightness, fine lines, spots, acne scars, and melasma treatment, while BHAs are ideal for regulating oiliness, acne, and they have a keratolytic action. Ok, Đấy, AHA thì nó sẽ lý tưởng cho cái cải thiện về cấu trúc da, làm sáng da, giảm nếp nhăn, rồi giảm cái nám đốm hoặc là sẹo hoặc là cái nám hỗn hợp. Trong khi đó thì BHA nó sẽ lý tưởng hơn trong việc điều tiết dầu mụn và sừng hóa. Okay, and a very important point is that AHAs aims at the surface of the skin. They penetrate until one specific depth of the skin that is very well known for each one of them, while BHAs penetrate deeper into the skin and clear the pore because they can penetrate through the pores of the skin, through the và cái con đường đi sebum. của hai loại này nó cũng khác nhau. Cái AHA ấy, thì cái mục tiêu của nó tác động bề mặt, có thể xuống sâu xuống nông nhưng mà trên cái diện rộng bề mặt. Còn BHA ấy, thì nó lại đi vào trong thông qua cái đường của cái lỗ chân lông. Okay. Before chemical exfoliation, it is very important that we take some precautions. For example, it's necessary that we take a detailed health history of the patient, of the client. A careful and detailed skin analysis. We have to see the skin and understand what the problems are. We have to have a meticulous observation of the clinical picture of the application area. We take information of the type of medication that probably the client has to follow. We take a history of scars and discoloration. How did they came? Through which way? Which was the problem that caused this scars and discoloration? Select the chemical exfoliating agent through our collection, and select the appropriate exfoliation depth based on the relevant physical examination findings and Fitzpatrick skin phototype. We have to check the color of the skin as well. Thì trước khi thực hiện các liệu pháp peel ấy, thì chúng ta cũng cần lưu ý một số các cái cần phải nắm được. Thứ nhất là về lịch sử bệnh trực tiếp của khách hàng. Thứ hai, phân tích da kỹ, cẩn trọng trong cái việc phân tích da để lựa chọn đúng trị liệu đấy ạ. Thứ ba nữa là quan sát tỉ mỉ cái hình ảnh lâm sàng ở cái vùng được điều trị. Thứ tư nữa là xem là khách hàng có đang sử dụng các cái loại thuốc gì không. Tiếp nữa là lịch sử sẹo và sắc tố, ví dụ những người nào mà hay dễ bị sẹo hoặc là những người dễ bị sẹo lồi chẳng hạn. Thế và tiếp nữa là lựa chọn các cái chất, các cái thành phần mà nó lột tẩy phù hợp với cái làn da đó sau khi đã thăm khám. Thế và cuối cùng nữa là chúng ta cần phải nhận định rằng cái việc mà chúng ta lựa chọn sâu hay nông trong cái việc mà tác động của peel ấy, thì nó phải dựa trên hai yếu tố: một, thông tin sức khỏe, và thêm nữa là cái chủng màu da theo cái sơ đồ Fitzpatrick ấy. Thì cái này nó rất là quan trọng, bởi vì là nhất là với những cái làn da mà sẫm màu như của chúng ta ấy, chủng số 3, số 4, chủng số 4 ấy, thì nếu như mà không cẩn thận là nó có thể là lại lợn lành thành lợn què ấy ạ. Ok. Okay. Let's see a little here about the skin types. Patients with darker skin phototypes are more susceptible to complications after dermatological procedures, such as lasers and peels, due to the higher probability to develop an inflammatory response to a physical or chemical irritation. Among the undesirable reactions, it is possible to highlight the hyperchromia, the hypochromia, the hypertrophic scars, and keloids. While in Caucasians, the peels
are predominantly indicated for photoaging treatment. In African descended people, pills are commonly indicated for melasma, post-inflammatory hyperpigmentation, acne, and pseudofolliculitis barba. In general, the very superficial and superficial pills are very well tolerated on dark skin. Medium pills can be performed with caution, and deep pills should be avoided since the risk of dyschromia and scarring is high. Among the types of chemical pills, which can be used with safe and efficacy for black skin, it is glycolic acid pills, salicylic acid, retinoic acid, and Gesner solution. Physical peelings can also be performed isolated or in combination with chemical pills. Khi mà chúng ta pháp lột tẩy thì có một điều quan trọng chúng ta cần phải nắm được, đấy là thứ nhất là chúng ta phân loại cái làn da theo cái chủng người, và cái thứ hai nữa là mức độ lão hóa do ánh nắng. Thế thì chúng ta cũng lưu ý rằng là những cái người mà có cái màu da sẫm ý, thì nó rất là dễ bị biến chứng sau các cái thủ thuật da liễu, ví dụ như là sau laser hoặc là sau lột tẩy, mà bởi vì là với cái người da sẫm màu ấy thì cái xác suất mà nó phát triển cái phản ứng viêm ở trên da ấy do các cái kích ứng vật lý hoặc là kích ứng hóa học ấy, thì cái xác suất ở cái người da sẫm màu ấy mà bị phản ứng viêm đấy nó cao hơn so với những người da trắng. Tiếp nữa là trong số các cái phản ứng không mong muốn ý, thì có thể là gì, khi mà người ta bị các cái hiện tượng, các cái phản ứng viêm đấy, nó có thể là tăng sắc tố, giảm sắc tố, sẹo phì đại, sẹo lồi chẳng hạn, thì cái đấy người da vàng như mình bị nhiều hơn là những ông da trắng đấy. Thế và trong khi đấy thì những người da trắng thì mục tiêu của họ khi mà lột tẩy hóa học chủ yếu là để chỉ định trong cái việc điều trị lão hóa. Thế còn người mà thuộc cái da sẫm màu hoặc là những cái người mà ở cái nhóm da châu Phi ấy, thì thường là pill là để làm gì ạ? Điều trị nám hoặc là điều trị các cái hiện tượng tăng sắc tố hoặc là chữa mụn hoặc là viêm nang lông. Thì nói chung là với da sẫm màu thì khi mà mình chọn pill nông nó sẽ phù hợp hơn. Và hoặc là nếu khi mà mình quyết định chọn pill trung bình thì phải rất cẩn trọng trong quá trình thao tác và làm. Và nên với những người da sẫm màu nên tránh pill sâu, bởi vì là cái nguy cơ mà rối loạn sắc tố và cái sẹo ở cái người da sẫm màu cao hơn, cho nên là cái rủi ro khi mà pill sâu nó cũng sẽ lớn hơn. Còn trong số thì các loại mà lột tẩy hóa học ấy thì có thể sử dụng an toàn và hiệu quả cho cái làn da tối màu là những cái hợp chất mà giống như chúng ta đã đề cập đến đấy, glycolic này, salicylic này, retinoic này hoặc là Gesner. Đấy thì lột tẩy vật lý thì cũng có thể được thực hiện, thì cái lột tẩy đó có thể được thực hiện độc lập hoặc là kết hợp cùng với lột tẩy hóa học. Yeah. Okay. Again, the contraindications for the Amazon line peelings are skin open wounds, as we mentioned before for the Elements range, sunburn, extremely sensitive skin, healing problems, dermatitis, inflammatory rosacea, allergies to any of the ingredients of mesopill, pregnancy or breastfeeding, herpes, vitiligo, psoriasis, taking previous isotretinoin in the previous semester, chemotherapy, radiotherapy, history of autoimmune diseases, and that was about it, I guess. Okay. Thì cũng tương tự như là các của dòng Element, thì khi chúng ta pill dòng Amazon thì cũng sẽ có những cái chống chỉ định mà chúng ta cần phải gọi là quán triệt. Thứ nhất là vết thương mở không làm, thứ hai bỏng nắng không làm, da mà cực nhạy cảm tức là đi kèm cùng với sưng tấy viêm đấy ạ cũng không làm, vấn đề phục hồi tức là da đang rối loạn về cái phục hồi cũng không làm. Tiếp nữa là viêm da hoặc là viêm rosacea, tức là rosacea nhưng mà ở cái dạng là gì, ở thể viêm sưng tấy thì chúng ta không làm. Dị ứng với bất cứ thành phần nào ở trong các cái sản phẩm pill cũng không, hoặc là mang thai cho con bú hoặc herpes này, bạch biến này, vẩy nến này, hoặc là trong vòng 3 tháng vừa rồi thì đã dùng nhưng mà tức là phải ngưng trong vòng 3 tháng cái iso, tức là uống isotretinoin thì phải ngưng 3 tháng mới được pill. Tiếp nữa là hóa trị, xạ trị thì cũng không làm pill trên da những cái da đấy, và cuối cùng nữa là các cái tiền sử bệnh tự miễn. Okay.
The Amazon Mesopil line is a professional chemical peeling system based on organic acids. It aims at rejuvenating the skin and making it glowing, bright and soft. Amazon Peeling là cái hệ thống các cái sản phẩm để lột tẩy hóa học chuyên nghiệp mà ở trên nền tảng là các axit hữu cơ với mục tiêu là trẻ hóa da, mang lại làn da sáng mượt và mềm mại. Okay. The alpha hydroxy acids used in the Amazon Mesopil line include mandelic acid, lactic acid, and glycolic acid. Laboratory and clinical studies have identified and proven the results of their action on the keratin layer and dermis. They normalize the keratinization process. They activate the skin's rejuvenating process, increasing collagen and elastin production. They hydrate the skin, and in synergy, they enhance the action of other active components. Okay. AHA thì được cái nhóm được cái dòng Amazon Mesopil thiết lập nên gọi là một loạt các cái sản phẩm bao gồm có là mandelic, lactic và glycolic acid đều thuộc cái nhóm này, và các cái nghiên cứu lâm sàng cũng như là các cái nghiên cứu trong phòng thí nghiệm thì đã nhận định và chứng minh được rằng là cái kết quả từ các cái pill này ấy, nó sẽ là ngoài cái việc là tác động trên các cái lớp, nó tác động được cả trên cái lớp keratin cũng như là ở dưới trung bì, với các cái tác động như sau. Thứ nhất là nó bình thường hóa quá trình sừng hóa để mà từ đó phục hồi nhịp độ bình thường của cái chức năng thượng bì. Tức là những ông nào mà sừng dày quá thì cái quá trình sừng hóa nó bị nhanh lên ấy, thì đây thì với cái việc peel như thế này nó cũng sẽ làm chậm lại đấy, tức là bình thường hóa. Thứ hai nữa là kích hoạt quá trình trẻ hóa, tăng sinh collagen và elastin. Thứ ba là cấp ẩm. Thứ tư nữa là tổng hợp thêm các cái sức mạnh khi mà thúc đẩy hoạt động của các thành phần tích cực khác mà nằm ở trong quy trình. Cái này thì cũng giống như là ở trong cái dòng element lúc nãy chúng ta nói thôi. Yeah. Okay. Our chemical peel protocols are either autonomous or integrated in various professional skincare protocols. For example, in the Amazon line, we have combined the Mesopil protocols with microneedling in the Mesotech protocols. Products and protocols are accompanied by clear indications, instructions of use and side effects, maximum application time and repeatability, recommended recuperation products, and of course, highly specialized sunscreen protection. Okay. Các cái quy trình lột tẩy hóa học thì có thể được thực hiện độc lập hoặc là được tích hợp trong các cái quy trình chăm sóc da chuyên nghiệp khác nhau. Ví dụ như là với dòng Amazon thì chúng tôi đã kết hợp cái việc mà ứng dụng Mesopil là peel đấy cùng với lại cái microneedling là cái phi kim để mà thực hiện một cái phác đồ của Mesotech, của cái trị liệu Mesotech. Chúng ta cũng chưa đề cập đến, chắc là chúng ta sẽ tổ chức một cái buổi học về Mesotech sau. Thì các cái sản phẩm và quy trình sẽ được đi kèm cùng với các chỉ định phải rõ ràng này. Thứ hai là hướng dẫn sử dụng cũng rõ ràng, các cái tác dụng phụ cũng được nhắc đến này, cũng như là cái thời gian tối đa và tần suất lặp lại, cũng như là đề xuất các cái sản phẩm phục hồi đi cùng, và cuối cùng nữa là phải bảo vệ chống nắng với cái chỉ số cao. Yeah. Okay. If we watch analytically the procedure of the Amazon Mesopil, we can divide it into 4 different stages. The preparation stage, the peeling, we will analyze that a little in the next slides, the peeling stage, the neutralization, and the regeneration. Nếu như chúng ta quan sát và phân tích cái quy trình mà thực hiện các cái trị liệu Mesopil ấy, thì chúng ta có thể chia ra được làm 4 giai đoạn. Thứ nhất là chuẩn bị, thứ hai là giai đoạn peel, thứ ba là giai đoạn trung hòa và thứ tư là giai đoạn tái tạo. Okay. The chemical peelings come in a medical type containers. They are plastic dark colored pharmaceutical bottles with a dosage cap, as you can see here.
những cái sản phẩm pill như thế này thì được đóng gói ở trong các cái chai lọ mà thuộc cái nhóm là chai lọ dùng trong nhựa trong y tế. Tiếp nữa là có cái màu tối để bảo quản cái sản phẩm, cộng với lại có cốc đong. Okay. And the products, the series includes 7 products containing alpha hydroxy acid and salicylic acid, and azelaic acid, 2 products, the pro-pill and post-pill to adjust the skin's pH, and 3 mesopill after products for better recuperation after the chemical pill. Của cái nhóm mesopill này thì tổng cộng là sẽ có là đi bao nhiêu? 12 sản phẩm, bao gồm có 7 sản phẩm chính là 7 sản phẩm pill chứa AHA, BHA và azelaic acid đấy. Tiếp đến nữa có 2 sản phẩm để phụ trợ là pro-pill và post-pill, là trước với sau để điều chỉnh độ pH của da, và cuối cùng là có 3 cái sản phẩm để phục hồi da sau pill. Okay. Analytically, all the products of the Amazon Mesopill line, let's see them. Okay. Và đây là một số các cái thông tin về các cái sản phẩm thuộc dòng Amazon Mesopill. Okay. We have the glycolic acid 50% and the 70% with keratolytic effect, skin cell regeneration, reduction of fine lines and discoloration, tightening, glow enhancement properties. Also, it's just that we have a milder 50% and a higher 70% concentration of the glycolic acid. Glycolic acid có 2 nồng độ 50% và 70%, thì nó khá là giống nhau về cái đặc tính, nhưng đương nhiên độ sâu của sản phẩm nó sẽ khác nhau rồi. Cái đầu tiên là có khả năng bóc tách sừng, tái tạo tế bào, giảm nếp nhăn, điều chỉnh cái sắc tố không đều này, làm co, làm xe da và tăng độ sáng mượt. Thế thì cái anh 70% cũng tương tự, cũng sẽ thấy có bóc tách này, tái tạo này, giảm nếp nhăn sâu. Tức là với cái 70% giảm nếp nhăn sâu, còn cái anh kia là giảm cái nếp nhăn mà nông hơn. Hoặc là anh 70% có thể ứng dụng trong làm mờ cái sẹo nông. Thế và cũng dùng trong cái sắc tố không đều, làm co và tăng cái độ sáng mượt. Đó thì cái nồng độ nó khác nhau thì đương nhiên là cái độ mạnh nó khác nhau. Yeah. Okay. Then we have the lactic acid, again in 2 different concentrations, the 50% and the 80%, for mild keratolytic effect, hydration, skin cell regeneration, reduction of fine lines and wrinkles. Again, the higher concentration gives a higher peeling effect. Okay. Còn về lactic acid thì cũng có 2 nồng độ 50% và 80%, trị liệu chuyên nghiệp tại spa, và cũng có tác dụng loại bỏ sừng, làm ẩm, tái tạo tế bào và giảm nhăn. Nhưng mà cái anh 80% là giảm được cái nếp nhăn sâu, và cái pill, mức độ pill của cái anh 80% sẽ mạnh hơn. Okay. And we have mandelic acid with a 40%, the mildest of all, the mild keratolytic effect, skin cell regeneration, hydration, and antimicrobial effect, while salicylic acid has a keratolytic, estrogen, and antimicrobial effect. The combination of salicylic azolite to acne skin types, it has also keratolytic, estrogen, and antimicrobial effects. Thì còn 3 cái sản phẩm còn lại, chúng ta có mandelic acid 40% là sản phẩm nhẹ nhất trong tất cả các loại pill của GA, và nó có đặc tính là loại bỏ sừng nhẹ, tái tạo tế bào, tăng ẩm và có cái hiệu ứng kháng khuẩn. Còn salicylic pill là cái này thì nó giúp loại bỏ sừng, làm xe và cái hiệu ứng kháng khuẩn. Và có một cái sản phẩm hỗn hợp là salicylic và azelaic, lúc nãy chúng ta cũng đã nói đến rồi đấy, thì dùng cho da mụn, nó có cái tác dụng là loại bỏ sừng và làm xe cũng như là kháng khuẩn. Okay. And here you can see acid, the salicylic azelaic acid, the blend one, we could use also for pigmentation, right? Because of course, yes. Because it has a keratolytic action, of course it, yes.
Thế còn cái hỗn hợp mà salicylic và azelaic mình cũng dùng được cả cho những cái da có vấn đề sắc tố các bạn nha. Ok. Okay, and all the acids mentioned are appropriate for improving the uniformity of the color tone. The deeper the penetration, the more severe the treatment. Glycolic acid, as we mentioned, has a very small molecular weight, which means it can penetrate deeper and has an excellent clinical efficacy in the treatment of superficial pigmentation, photoaging, fine lines, and wrinkles. We prefer it in cases of thicker and more durable skin types. And of course, we always start with a 50% concentration. Tất cả các loại axit mà được đề cập đến ở trên thì nó đều có phù hợp để mà tăng cái độ đồng nhất về màu sắc của da, và càng thẩm thấu sâu thì trị liệu nó sẽ càng mạnh. Và glycolic acid mà như vừa rồi chúng ta đề cập đến thì có cái cấu trúc phân tử nhỏ, cho nên cũng đồng nghĩa với cái việc là nó có thể thẩm thấu sâu hơn và cho cái hiệu quả trong cái việc mà gọi là giảm các cái nám bề mặt này, giảm cái sắc tố, giảm cái lão hóa do ánh nắng này, nếp nhăn, các loại nếp nhăn thì nó sẽ hiệu quả, nó sẽ có hiệu quả hơn. Và nhưng mà trong cái trường hợp mà chúng ta gặp phải những cái làn da mà dày hoặc là da mà chắc, da cứng nhiều hơn ý, thì chúng ta có thể dùng cái nồng độ mạnh hơn. Tuy nhiên chúng ta vẫn phải bắt đầu trước bằng cái nồng độ 50% nếu là dùng glycolic acid. Yeah. Okay, lactic and mandelic acids are milder than glycolic. They can be applied to thinner skin types than the glycolic, or we can start with a milder and move to glycolic afterwards. Mandelic acid, okay. Còn lactic và mandelic acid thì nó nhẹ hơn so với glycolic và có thể sử dụng trên những cái nền da mà mỏng hơn so với cái da mà mình định dùng glycolic. Hoặc là chúng ta có thể bắt đầu trước bằng những cái sản phẩm nhẹ như là lactic và mandelic, và sau đó khi da quen rồi thì chúng ta có thể dùng sang glycolic. Okay, mandelic acid is the mildest of all. It can be used even in a skin with rosacea, as we said, not a very active inflammatory rosacea, but even in rosacea in general, we can use it. We can use it in combination with mesotherapy, as we said. That is why we have combined it with our Mesotech protocols. Salicylic and azelaic acids are appropriate for acne skin types. They are also appropriate for post-inflammatory discoloration. So keeping in mind all these, we can proceed to the choice of the most appropriate products depending on the skin needs. Mandelic acid thì là cái sản phẩm mà nhẹ nhất và chúng ta có thể sử dụng trên những cái nền da, thậm chí kể cả cái da bị chứng đỏ da ấy, rosacea đấy. Chỉ có lưu ý là nếu như là ở cái thể active, thể rosacea mà active ấy, thì chúng ta lại không dùng, tức là cái bị viêm sưng tấy thì không dùng. Còn những cái da bình thường bị chứng đỏ đấy là chúng ta có thể dùng nó. Và chúng ta cũng có thể dùng kết hợp các cái sản phẩm peel với cái liệu pháp meso, và tức là chúng ta peel trước, đúng không ạ? Và đây là lý do vì làm sao mà chúng ta sẽ kết hợp cái quy trình mesopeel với cái quy trình Mesotech. Và thường thì chúng ta chỉ dùng cái mandelic để mà làm mesopeel cho cái bước trước thôi. Salicylic và azelaic acid thì phù hợp với cái nền da mụn, nhưng mà nó cũng có thể dùng cho những cái tình trạng mà tăng sắc tố sau viêm được. Vì vậy cho nên mọi người nên nhớ rằng là chúng ta có thể lựa chọn cái sản phẩm mà phù hợp nhất, phụ thuộc vào cái nhu cầu của làn da và cái đặc điểm của làn da, cho nên cái việc nhận định da là quan trọng. Yeah. Okay. Here we can see the maximum application time suggested for each product. It is important to mention that we always listen to the client for the maximum application time. We never exceed the tolerance of the client, especially for the first time. It could only be left for 1 minute for the first time if the client complains about intolerance. The maximum time that we suggest is for glycolic acid 50% 6 minutes, the 70% 3 minutes, lactic acid 50% 7 minutes, 80% 3 minutes, mandelic acid 40% 7 minutes, salicylic
5, and salicylic azelaic 7 minutes max. This is the suggested maximum time. Okay. Thì ở trên bảng này nó là một cái bảng mà gợi ý về cái thời gian mà để các cái sản phẩm pill khác nhau với cái ngưỡng thời gian tối đa là bao nhiêu. Rất là quan trọng để mà chúng ta luôn luôn phải hiểu được rằng là chúng ta cần phải lắng nghe cũng như quan sát cái làn da của khách hàng để mà xác định cái thời gian mình để tối đa là bao nhiêu trên da của họ, và đừng bao giờ gọi là vượt quá cái ngưỡng mà gọi là chịu đựng của cái làn da của khách hàng, đặc biệt là với cái lần đầu tiên trị liệu, bởi vì chúng ta cần phải cho sản phẩm quen với da. Chúng ta có thể gọi là để cái sản phẩm đó hơn 1 phút ở trên da nếu như là khách hàng người ta kiểu chưa nhìn thấy cái kết quả ấy. Đó. Thế thì ở cái bảng này chúng ta sẽ thấy là glycolic 50% để tối đa 6 phút, 70% tối đa 3 phút, lactic 50% tối đa 7 phút, 80% 3 phút, mandelic tối đa 7 phút, salicylic tối đa 5 phút, còn cái hỗn hợp thì là tối đa 7 phút. Tất nhiên là cái này nó cũng còn tùy vào cái việc nhận định da của khách hàng của các bạn nữa. Thực ra thì thông thường làm các cái pill kia ấy, thì thường chúng tôi khuyên là mọi người tuân thủ theo cái thời gian tối đa. Chỉ có là với cái mandelic acid thì thường là chúng tôi cho kéo dài thời gian gọi là nhiều hơn, bởi vì thực ra nó cũng là cái loại pill nhẹ nhất trong cái nhóm này. Ok. Đấy là thêm nhá, không phải cô nói. So we also have the two pro and post pill lotions to the Amazon Mesopill system. Chúng ta cũng có 2 cái sản phẩm trước và sau phụ trợ cho các cái sản phẩm thuộc cái dòng Mesopill của Amazon. Okay, they both are made for the skin's pH adjustment. ProPill lotion prepares the treatment to come, so it reduces the pH from about 5.5, while PostPill neutralizes, so it increases skin pH to reach the normal again. ProPill lotion has a pH of 3 and contains glycolic and lactic acids, while post-pill lotion is an alkaline lotion with pH of 8.5. Thì 2 cái sản phẩm này đều là những cái sản phẩm để mà điều chỉnh độ pH. Trong đó thì cái ProPill là cái sản phẩm để chuẩn bị cho da đón nhận cái trị liệu chính là cái trị liệu pill. Và mục đích của nó là để giảm pH của da đang bình thường từ ngưỡng 5,5 xuống thấp hơn. Còn post-pill thì ngược lại, nó lại trung hòa, tức là tăng cái pH của da lên để đạt về cái ngưỡng trung bình thông thường, ngưỡng phổ thông. ProPill thì có pH là 3 và có chứa glycolic và lactic acid. Còn post-pill thì nó có cái độ mang tính kiềm nhiều hơn với pH là 8.5. Okay. And the mesotherapy after. Here we have biocellulose mask, which is an extra calming mask, which we have included to all our Amazon protocols. It offers an instant feeling of coolness, hydration, and relief to even the most irritated skin. Immediately and evenly reduces the sensation of inflammation and erythema on the skin after a procedure like the Amazon Mesopill or Amazon Mesotech. Sản phẩm biocellulose mask là một cái sản phẩm làm dịu, một cái loại mặt nạ làm dịu bổ trợ thêm, và đã được đưa vào trong các cái quy trình của Amazon, tức là bao gồm cả pill và cả kim đấy. Thì nó sẽ cho cái cảm giác gọi là mát lạnh tức thì, cấp ẩm và làm dịu cho những làn da kích ứng nhất, và đồng thời là nó giảm dần đều cái cảm giác sưng và viêm, cũng như là giảm cái khi mình quan sát cái hiện tượng ban đỏ ấy, là nó cũng sẽ giảm đi. Okay. The biocellulose mask has the composition consists of aqueous coconut extract and cellulose fibers enriched with hyaluronic acid, collagen, matrixyl, ceramides, squalane, aloe vera, and allantoin. So you see it has such great ingredients to help with the reduction of any irritation after such a treatment,
like Mesopil or Mesotec, and also hydrates and regenerates very much the skin. It's really great when you see the skin immediately after such an irritation to become immediately smooth, and all the irritation is gone after its use. Thì cái tác động chính của cái sản phẩm Biocellulose Mask đó là thứ nhất là nó là một cái hỗn hợp, cái mặt nạ chiết xuất từ một cái hỗn hợp từ các nước dừa cũng như là các sợi cellulose, thì tức là chất xơ đấy. Thì hai cái này thì nó sẽ có những cái tác dụng gì, tức là nó có chứa, thứ nhất nó rất giàu HA, giàu collagen, matricin, ceramide, squalene, aloe vera, tức là lô hội và allantoin. Thế cho nên nhờ đó thì khi mà mình dùng cái mặt nạ này mình sẽ thấy được ngay cái hiệu ứng. Thứ nhất là nó được làm dịu, cái thứ hai nữa là giảm bớt các hiện tượng đỏ, và đặc biệt là những cái dấu hiệu của cái kích ứng ấy thì nó sẽ dập luôn. Cái thứ ba nữa là cấp ẩm, tức là nó sẽ làm cho da nó được mượt, được ẩm tốt hơn, tức là mình sẽ thấy ngay được cái hiệu ứng tức thì. Yeah. Okay. Its application presupposes that the skin is clean. It is applied to the face, eyes, and nose according to the existing notches. The mask tends to adhere better to our skin and apply comfortably to ensure that every part of the face can absorb the ingredients it carries. After 15 or 20 minutes, the mask is removed with the remaining amount of what is left in the on it, because it has much material, liquid material on it. Is spread with gentle movements on the face. Okay. Thì cái cách mà mình sử dụng cái mặt nạ này ấy là thứ nhất là sau khi làm sạch da, phải dùng trên da sạch nhá, thì mình sẽ đắp cái mặt nạ này lên và lưu ý là các cái vị trí của mấy cái lỗ của mắt, rồi là của mũi, rồi là của miệng là mình đặt đúng, và để đảm bảo là cho cái, và tiếp nữa là mặt nạ thì mình sẽ miết để cho nó dính bám vào da. Một là cho cảm giác dễ chịu, thứ hai nữa là đảm bảo là tất cả các cái vùng da mà được trị liệu là nó không bị bỏ sót, tức là nó đều sẽ được cái thành phần của mặt nạ nó tác động vào. Và sau 15 đến 20 phút đắp thì chúng ta sẽ gỡ cái mặt nạ ra khỏi da, và cái thành phần là các cái liquid, là các cái lỏng ấy của thành phần còn lại ở trên mặt ấy, thì chúng ta massage nhẹ, vỗ như thế nào đấy để cho nó thẩm thấu vào, còn lại là để cho nó thẩm thấu vào da. Okay. For the Amazon After Therapy, we also have two special products, the Calming Bliss and the Repair Gel. Và sau mặt nạ ấy thì sẽ có hai cái sản phẩm là Calming Bliss và Repair Gel để dùng, tức là có 3 sản phẩm sau mà. Okay, Calming Bliss is like a cream mask which we will massage and help its absorption without removing it. While Repair Gel is a very hydrating gel which helps the reconstruction and the regeneration of the skin. It is a product that doctors often suggest for home use after any invasive treatment because it has extra healing properties. Thứ nhất là Calming Bliss thì nó giống như kiểu như là một dạng mặt nạ kem. Thì với việc mà chúng ta massage cho cái sản phẩm này nó thẩm thấu vào, và nó sẽ giúp cái sản phẩm được hấp thu vào trong da và chúng ta không cần phải lau đi. Còn Repair Gel thì nó là một cái sản phẩm dạng gel mà cấp ẩm rất là tốt, nó sẽ giúp tái cấu trúc lại da và tái tạo lại cái làn da. Và đây là cái sản phẩm mà được các bác sĩ sử dụng rất là nhiều, và họ gợi ý là kê về nhà cho sau các cái trị liệu mà gọi là những cái trị liệu tác động mạnh ấy, bất cứ cái trị liệu nào, ví dụ laser hay là peel hay là kim gì đấy, thì đều là người ta cũng đều khuyên là dùng cái sản phẩm đó, bởi vì là nó có thêm những cái tính năng healing, tức là tính năng phục hồi vượt trội, tức là đại khái là như thế, các cái tính năng vượt trội về cái việc phục hồi da. Okay. We prepared a video with the application of the lactic acid 50% protocol, which we will watch. Lactic acid, as we mentioned before, is milder than the glycolic. It can be applied to thinner skin types than the glycolic, or we can start with lactic and move to glycolic afterwards. It is appropriate for mild keratolytic effect, hydration, skin cell regeneration, reduction of fine lines.
trong cái chương trình này thì tôi cũng có chuẩn bị một cái video để mà hướng dẫn về cách ứng dụng lactic acid 50% cái quy trình ấy. Và chúng ta cũng sẽ xem cái video này. Thì lactic mà được nói ở trên ấy thì nó là nhẹ hơn so với glycolic và nó có thể được áp dụng trong những cái làn da mỏng hơn so với lại cái glycolic là thường là dùng trên những cái da dày hơn. Và chúng ta có thể bắt đầu trước bằng lactic acid và sau đó chuyển sang glycolic acid khi da đã quen với HA. Và nó phù hợp với cái việc mà loại bỏ sừng nhẹ, ẩm, tái tạo tế bào cũng như là giảm các nếp nhăn. Okay. I will say a little the steps and then I will let you see the video. First, we go with the cleaning part. We clean the face with the appropriate cleansing according to the skin type. Then we have the preparation stage. We apply propyl lotion with a cotton pad on the face and neck to lower the pH. We protect sensitive areas like periocular, peristomal, nasal moles, all the things that we want to cover before applying the chemical agent. This we do with a greasy cream, like we use the nourishing cream most of the times. In this third step, we have the chemical exfoliation. We apply the lactic acid 50% all over the face using a cotton pad. A swab, sorry. We need about 2 ml of the whole for the whole face and neck. We start from the whole forehead and the outer areas of the face, and then moving slowly to the center of the face. One application is enough in the first session. Maybe we must be sure that we covered the whole face though. In the first session, we leave the product to act for up to 2 minutes maximum, or at least we have to check that, except the client cannot tolerate it, so we have to neutralize earlier. We control erythema if erythema develops before the end of the predetermined time. We neutralize it with post-pill. And okay, we will go to the next steps after that. Cái quy trình thực hiện cái trị liệu này thì các bạn đọc ở trên cái nội dung này thì các bạn cũng thấy rồi. Trong lúc tôi đọc tiếng Anh thì chắc các bạn đọc tiếng Việt. Thứ nhất là rửa sạch mặt. Thứ hai là đến cái giai đoạn chuẩn bị. Lưu ý cái giai đoạn chuẩn bị này thì chúng ta bôi cái ProPeel là cái sản phẩm trước peel để chuẩn bị da, nó sẽ đánh thấp cái độ pH của da xuống đấy ạ. Thì chúng ta thoa nó bằng một cái miếng bông tẩy trang cho toàn mặt và cổ. Thế và sau đó thì chúng ta nhớ là bảo vệ một số các cái vùng da nhạy cảm, ví dụ như là vùng quanh mắt này, vùng khóe mũi này, vùng quanh miệng này. Đấy là những cái vùng mà một là nhạy cảm, thứ hai nữa là nó trũng xuống thì nó có thể làm cho cái axit nó chảy vào đấy. Và thường thì chúng ta sẽ dùng những cái loại kem mà cô gọi là greasy, có nghĩa là những cái kem đặc, cái kem mà nhiều lipid ấy. Đấy thì trong của GA thì họ hay dùng cái nourishing cream, còn ngoài ra thậm chí kể cả Vaseline các bạn dùng cũng được đó. Thế còn tiếp nữa là trong quá trình mà chúng ta peel, sau khi chúng ta đã chuẩn bị da xong như thế rồi, che phủ xong những cái vùng nhạy cảm rồi, thì chúng ta thực hiện cái liệu pháp peel bằng cách là chúng ta dùng cái tăm bông và chúng ta thoa đều cái lactic 50% này lên với cái lượng khoảng tầm 2 ml. Và thường các bạn sẽ lưu ý là các bạn đi từ ngoài mặt vào đến giữa mặt và đi từ ở vùng trán, chứ đừng đi từ giữa mặt ra. Thế và để cái thời gian tối đa thì khoảng 2 phút thôi. Thế còn những cái lần sau thì các bạn có thể tăng mỗi một lần 1 phút, nhưng mà thực ra lactic tôi thấy nó cũng nhẹ, mình sẽ thử để xem. Thực ra lactic thì GA cũng mới gọi là đưa về thôi. Thế còn tiếp nữa là chúng ta cũng lưu ý là để phải kiểm soát cái ban đỏ ấy. Nếu trong trường hợp mà khách bị ban đỏ hoặc là thấy là da không tương thích ấy, thì chúng ta sẽ trung hòa ngay. Okay, then in the next step, the fourth step, we have the neutralization. With the post-pill lotion in a cotton pad, and we apply twice on the face and neck until there is a feeling of the smoothness, no burning at all. Then follows the hydration. After the treatment, we first apply the biocellulose mask, and then the Calming Bliss for relief and hydration, and then the repair gel.
in the 6th step for regeneration of the skin. We apply the repair gel in all areas where the chemical exfoliation has been applied to accelerate the regeneration and rejuvenation of the skin. And finally, we use a sun protection to be sure that the skin is protected if we go out and expose ourselves to the UV radiation. So we use the sun film face gel SPF 30 to all areas of the chemical exfoliation. Một bước tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ là sau khi peel xong thì chúng ta trung hòa. Thì cái cách trung hòa là chúng ta dùng sản phẩm post peel 2 lần để mà chúng ta thoa toàn mặt và cổ cho đến khi mà cái cảm giác nóng hoặc là tê tê ở trên da của khách hàng là nó đã hoàn toàn mất đi. Với cái thoa 2 lần này tôi nghĩ là với lactic acid 50% thôi, còn nếu mà glycolic, so how about the neutralization with glycolic acid 50%, maybe three times a post peel lotion, right? Sorry, I didn't understand the glycolic. I mean that when you do the neutralizations, you may use 2 times or 3 times applying the post peel. 2 times of the post peel, if necessary, of course, 3 times. Yes, okay. We must be sure that there is no spot left with any burning or irritating sensation. Lưu ý là 2 lần là tương đối thôi, còn các bạn có thể tăng lên 3 lần, thậm chí 4 lần nếu trong cái trường hợp mà các bạn thấy là cái da nó vẫn còn rát, vẫn còn đỏ ấy. Tức là túm lại là trung hòa là để cho da cho đến khi trở về bình thường. Thì đương nhiên các bạn trung hòa, các bạn chờ một lúc nữa nha. Sau đấy đến bước tiếp theo là bước cấp ẩm và làm dịu. Thì với cái bước này chúng ta đắp mặt nạ Biocellular Mask, thì lát nữa chúng ta cũng sẽ xem trên cái video. Và sau khi mà Biocellular Mask đắp xong thì chúng ta sẽ thoa cái kem Calming Bliss, là cái kem mà nó giống như kiểu dạng mặt nạ kem đấy. Và bước cuối cùng sẽ là bước tái tạo bằng cái Repair Gel. Thì chúng ta sẽ thoa lên tất cả những cái vùng mà đã thực hiện cái trị liệu đó để mà nó tăng cái đặc tính tái tạo và trẻ hóa của da. Thế và cuối cùng không thể thiếu đấy là kem chống nắng. Chúng ta dùng cái Sun Film SPF 30 bôi lên toàn mặt và cổ, nó sẽ giúp bảo vệ da trước các cái ánh sáng UV, nhất là sau khi trị liệu mà khách hàng đi ra ngoài. Ok. Okay. So let's see a little the video now. And bây giờ we tôi sẽ cho mọi người xem cái video của cái quy trình lactic 50% nha. Okay. Một là làm sạch bằng sensitive cleansing gel này. 3 phút. We do the preparation stage with the Pro-Peel lotion. Sau là sau khi rửa xong thì là đến cái bước chuẩn bị với cái sản phẩm Pro-Peel lotion. And then we cover the areas that we do not want to be affected from the peel. For example, the eyes, the nose, any moles if we have, any irritation or trauma, we will cover them with a greasy cream. Here we use the nourishing cream. Ở đây thì bên GA thì họ dùng cái nourishing cream để thoa vào những cái vùng mà mình không muốn cái trị liệu nó tác động đến. Ví dụ như là vùng mắt này, vùng hai bên khóe mũi này, vùng cái viền môi ấy. Also the mouth, the lips.
And then we apply the acid, the lactic acid. We need 2 ml. Sau đó là đến We bước use ml, dùng 2 ml đổ vào cái cốc đong và bắt đầu ở cái vùng trán và vùng ngoài viền mặt. As you can see here, we start from the forehead and the outer of the face and moving slowly to the center. Đấy, bắt đầu từ vùng trán trước, rồi là xuống đến cái vùng viền khuôn mặt phía bên dưới ấy, bên ngoài mặt ấy, xong bắt đầu là dịch dần vào bên trong bên giữa. Mọi người cũng lưu ý luôn là cầm cái cốc là bên quanh mặt nhé, đừng có bắt cái cốc qua trước mặt khách, hoặc là cái bông cũng tương tự như thế, mà nhỡ mà nó bị nhỏ vào mắt hay là gì thì phiền lắm. Finally, the neck. Và tiếp đến nữa là xuống vùng cổ. Bên kia thì bao giờ họ cũng trị liệu cả mặt và cổ kèm nhau luôn. Đang mình cắt. After 7 minutes or earlier, if the client complains, we do the neutralization. Và sau đó rồi thì chúng ta sẽ làm đến cái bước trung hòa. We do that at least twice to the whole face to be sure that all the part of the face is neutralized. Trung hòa toàn bộ những cái vùng đã được trị liệu 2 lần. And then we remove the nourishing cream also. Và sau đó thì chúng ta cũng lau sạch cái kem nourishing đi. Oh, sorry. Sorry. We use the biocellulose mask now to apply. As you can see, we remove the first protective film and then the second, and we apply it. Or we can apply it after removing the first and then remove the second on top. Never mind, as it's convenient to you. But we try to fit very well the mask everywhere so that it absorbs all the ingredients that it carries. Đến cái bước mà đắp mặt nạ biocellulose mask thì đầu tiên khi các bạn lấy ra thì các bạn sẽ bỏ đi cái lớp phim bọc cái sản phẩm ấy, thì tùy các bạn có thể bỏ ở bên ngoài, sau đấy các bạn nhấc cái mặt nạ đã bóc cái lớp bảo vệ đấy ra và các bạn đắp lên trên mặt làm sao để cho nó dính chặt vào da. Còn cách thứ hai nữa là các bạn cho lên da rồi các bạn mới gỡ đi, thì tùy cái nào tiện cho các bạn thì các bạn làm. Thế và tiếp nữa là mình lấy thêm những cái sản phẩm đang còn ở trong túi ấy, cái phần lỏng, chất lỏng ấy, để các bạn cho tiếp vào, đại khái là không để lãng phí sản phẩm. After the removal, you will see a very bright white, very hydrated and smooth skin face. And then we will move on to the Calming Bliss, which is a cream mask.
Và sau that khi we do mà not ở cái mặt nạ remove. dưới da thì các bạn sẽ thấy là cái da được mượt này, được ẩm này, không còn đỏ nữa và da rất là sáng. Đấy, thì sau khi xong đấy rồi cho massage cho thẩm thấu hết xong thì tiếp tục là chuyển sang cái bước nữa là calming bliss và sau đó đến là repair gel. And the repair gel. Chị thấy có câu hỏi bạn Tiến hỏi là mình mang găng tay y tế đúng không? Tất cả các trị liệu peel em đều có dùng găng tay y tế nhá. Peel hoặc là kim. Không thấy Việt Nam có cái găng tay màu đen ha. We don't see the black gloves in Vietnam. Sorry, you don't? No, we have the yellow one, the blue one, the clear one, but we don't have the black one. Oh, really? I don't know. I think we have many colors here. We mostly use a white, yellow, black and blue. I have seen also blue. Trang có màu đen hả? Oh, no, one said that she has the black one. Oh, okay. Okay. We finish with the sun protection, the gel SPF 30 after the treatment to be sure that the skin is protected to our exposure to UV radiation. Và bước cuối cùng là chúng ta dùng kem chống nắng Sun Film SPF 30 để bảo vệ da, đặc biệt là da sau trị liệu mà cần phải đi ra bên ngoài. Okay. Yeah, okay. And then we Client always like the massage of the creams. Yeah. Chúng ta sẽ massage khá kỹ để cho cái kem chống nắng này nó thẩm thấu hết vào da nha. We can suggest the use of biocellulose mask at home once more if the client wishes, and calming bliss repair gel. Of course, the sun protection every day before going out. Và về nhà thì chúng ta cũng được gợi ý là sử dụng biocellulose mask này cộng với lại calming bliss repair gel và chắc chắn là phải có thêm chống nắng nữa và dùng vào ban ngày khi đi ra ngoài. Okay. Finally, for yes, we said that for home care treatment after lactic acid protocol
or any mesopill treatment, we suggest the biocellulose mask, Calming Bliss, Repair Gel, and Sunfilm. Yeah, we have mentioned about it already. Okay, Yeah. so I would like to thank you at this point for standing here for too many hours listening to us, but I think it's something very important to know, and we really are a fan of these products, so we give our passion on the presentations. I hope we didn't tire you. I want to thank Lynn very much for her really big effort. She loves the products and she works very well with us. I'm really grateful. Thank you, Lynn, and thank you all. Thank you very much, Vaso. Cô Vaso có muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả mọi người vì những cái sự tham gia của các bạn và trong nhiều giờ như thế này, và hy vọng là các bạn không mệt quá vì cái giờ dạy như thế này, cũng là vì cái niềm đam mê với cái trị liệu và các trị liệu pill thực sự là nó rất quan trọng, nên chính vì thế cho nên là cái buổi này của chúng ta cũng tương đối dài. We have many questions. Okay, let's see. I will unshare my screen. Yeah. So that I can see you. Các bạn hỗ trợ có thể tổng hợp các cái câu hỏi giúp chị được không nhỉ? Okay. Hay là như thế nào nhỉ? Bây giờ mình sang Dung ơi, bây giờ mình sẽ ở phần nào nhỉ? Vâng ạ, em cảm ơn tất cả mọi người đã ở lại đến tận cuối chương trình ngày hôm nay ạ. Thì sau đây thì sẽ là chương trình ưu đãi đặc biệt dành riêng cho ngày hôm nay ạ. Thì em sẽ mời bạn Linh, bạn sẽ show được cái màn hình chương trình ưu đãi. Thì tức là cơ hội dành cho khách hàng trở thành đại lý GA ngày hôm nay là ưu đãi dành cho gói 20 triệu đến 30 triệu là đã được trở thành đại lý của GA rồi ạ. Đó, và được tặng rất là nhiều khóa marketing về nhân sự cũng như là tích lũy chương trình thưởng tour 5, thì mọi người có thể xem ở đây ạ. Mọi người có thể số điện thoại. A promotion program for this course today, so we will wait for some minutes for the marketing and the sales team could introduce the promotion program, and then we come back with the question and answer. Okay. Yeah. Vâng ạ, anh chị có bất kỳ một câu hỏi nào về chính sách đại lý cũng như là về khóa học thì có thể để lại câu hỏi cũng như là số điện thoại ở đây, thì đội ngũ nhân sự GA sẽ hỗ trợ trực tiếp trả lời câu hỏi qua mail hoặc là Zalo của mọi người ạ. Tôi thấy ở đây có cái phần mà tích lũy các cái điểm để gọi là được nhận tưởng thưởng ấy, thì cũng thông báo với mọi người. Thực ra cái thông tin này thì chưa chính thức đâu, nhưng mà chúng tôi cũng đang triển khai rồi. Có một số các đại lý cũng đã đạt được cái gọi là cái thành tích của cái năm tích lũy của năm vừa rồi, là mọi người đã có cái suất là để được đi du lịch châu Âu. Thì dự kiến là cuối tháng 5 này, tức chúng ta còn khoảng hơn một tháng, khoảng gần tháng rưỡi nữa, cuối tháng 5 này thì GA sẽ tổ chức một chuyến đi vừa giao lưu học tập ở Hy Lạp và đồng thời là du lịch ở tại Hy Lạp, vì Hy Lạp cũng là một cái điểm đến cực kỳ là nổi tiếng trên thế giới. Thì sẽ du lịch tại Hy Lạp cộng với lại một nước châu Âu, thì chúng tôi đang dự kiến là sẽ du lịch ở Ý. Thì từ Hy Lạp sang Ý thì cái đường đi nó cũng khá là thuận lợi, còn nếu mà sang các nước khác xa quá thì nhiều khi là phải chuyển chặng, nên là đi lại bay nó hơi mệt. Thì dự kiến của chúng tôi là có 11 ngày, và đi thì sẽ có một nửa thời gian là ở tại Hy Lạp, trong đó thì sẽ ở Athens 3 ngày, vừa là học vừa là tham quan thủ đô Athens của Hy Lạp. Thế và sau đó thì cũng sẽ di chuyển đến đảo Santorini, cũng là một cái nơi mà rất là hấp dẫn ở Hy Lạp, thì cũng ở đó 3 ngày. Thì 3 ngày thì nó cũng gọi là vừa tạm đủ cho một cái chương trình mà gọi là thăm một cái vùng đất, một cái vùng đảo mà cực kỳ nổi tiếng thế giới. Và nếu mà các bạn nghe nói về Santorini dành cho mùa trăng mật này, rồi là dành cho những cái người mà đam mê về biển đảo ấy, và họ rất là rất là nhiều người đến để check in chụp ảnh, đặc biệt là cái cảnh hoàng hôn ở Santorini có thể nói là một trong những cái hình ảnh mà gọi là đẹp nhất trên thế giới. Thì chúng tôi cũng sẽ đưa mọi người đi thăm Santorini và ở đấy 3 ngày. Sau đó thì sẽ sang Ý, thì sẽ đi qua Rome, qua Milan, kinh đô thời trang thế giới, đúng không ạ? Với lại đi Venice. Đó. Thì đấy là cái lịch trình mà chúng tôi dự kiến. Thực ra thì cũng có
những cái tour du lịch mà họ tổ chức đi nào 4 nước nào 5 nước trong từng đấy thời gian, tôi nói thật là đi như thế thì cái thời gian di chuyển trên đường nó nhiều hơn là thời gian thăm thú. Cho nên tôi muốn là mọi người đi ít nhất là mọi người vừa nghỉ ngơi vừa được gọi là khám phá sâu hơn, kỹ hơn về những nơi mà mình đến và hiểu hơn về những cái nơi mình đến. Thế cho nên là cái chương trình năm nay là sẽ tổ chức đi ở hai quốc gia như thế. Và mỗi một năm thì GA bây giờ dịch bệnh cũng đã gọi là kiểm soát được rồi, thì những năm sau sẽ tiếp tục tổ chức đi ở những nước khác. Từ Hàn có đi được không? Bạn Nana từ Hàn thì em có thể chập cùng với đoàn. Nếu như mà em đi thì em sẽ, bởi vì đằng nào cũng sẽ phải transit ở đâu đó ấy, thì em có thể bay sang nước đó và cùng đi với mọi người được nha. Có cái chương trình tích lũy đó, thì cái chương trình tích lũy thì mọi người tham khảo qua đội ngũ sale. Còn những bạn nào mà mong muốn là có được cái ưu đãi trong ngày hôm nay, hoặc là nhất là các bạn đại lý mới thì có những cái chương trình các cái giá trị nó không cao lắm thì các bạn có thể tận dụng. Mình như thấy bảo là duy nhất hôm nay thôi ha. Vâng, đúng rồi chị Linh ạ. Là chương trình chỉ có áp dụng duy nhất một ngày hôm nay là ngày 14 tháng 4 ạ. Và dành riêng cho khách hàng đặt cọc trước 50% để giữ chương trình, và thời hạn thanh toán là đủ 100% gói đơn đăng ký là trong 7 ngày tiếp theo. Vì vậy khách hàng có thể đặt cọc số tiền bé thôi để mình có thể giữ lại cái chương trình này và nhận được rất là nhiều các ưu đãi đặc biệt rất là khủng luôn đấy ạ. Thì mọi người để lại số điện thoại cũng như là email ở đây để đội ngũ kinh doanh có thể hỗ trợ mọi người chi tiết nhất ạ. Em cảm ơn mọi người ạ. Tôi rất là hy vọng là có những bạn gọi là hiện tại doanh số đang gần đạt chẳng hạn, các bạn tận dụng những cái chương trình như thế này để các bạn đạt được, để nhận được cái tưởng thưởng đi cái tour đợt tới. Thực ra là tour cũng đang những người mà đã đạt rồi thì đều có thông tin rồi, và bây giờ cũng đang trong cái giai đoạn là chuẩn bị giấy tờ hồ sơ để làm visa, xin visa rồi. Cho nên là cái này cũng phải quyết định nhanh nha. Nếu những ai mà gần đủ rồi, gần đạt rồi hoặc là mong muốn được đi thì mọi người cân nhắc cái chương trình ưu đãi này nha. Đi lẹ thôi chị Linh. Ok Trang, thế thì em chuẩn bị hồ sơ để ra làm visa luôn đi. Chắc là mọi người cũng hơi muộn rồi, cho nên là cái chương trình ưu đãi này thông tin thế thôi nha Dung nhá. Xong chúng ta sẽ quay sang cái phần hỏi đáp nha. Vâng ạ. Bây giờ mọi người có thể comment tất cả những thắc mắc cũng như là những câu hỏi về Đây các bạn có câu hỏi đây rồi để chị lọc này. Vâng ạ. Ở trên có rồi đấy ạ. Thì mình có thể Okay. So we will pass with different questions. The first one, bạn Tiến có hỏi là khách bị nám tổn thương do laser và xài nhiều sản phẩm lột tẩy, bây giờ da khá mỏng nhưng bề mặt có nhiều vết nám, soi thấy lộ mau mạch thì dùng enzyme được không chị? She asked about the clients who đi đâu mất rồi? Who use the strong peeling together with the laser and make the skin now very thin with the broken capillary that you can very visible. So she asked, and apart the broken capillary, we can see also the hyperpigmentations. So could we use the enzyme for this skin? Yes, as an exfoliation, it's a very good one because it's a mild. It won't harm at all any vessels or the skin, the superficial skin. It has a very mild. Peeling? How about the sensitive peeling? Yes, depends. I don't know how severe the situation is. The sensitivity peeling of the elements, yes, she can use. Okay. Maybe not twice a week, maybe once a week would be better, okay, since it's so sensitive, the skin. But also the enzymatic exfoliation mask she can use, the both. Trả lời bạn Tiến này, enzyme hoàn toàn có thể dùng được bởi vì là nó sẽ không làm cho da bị nghiêm trọng đi và nó sẽ phục hồi da tốt hơn. Nếu chị có hỏi cô về cái sensitivity peeling ấy, thì cô bảo cái đó thì nó tùy thuộc vào cái tình trạng cụ thể, bởi vì mô tả nhưng mình còn phải chụp ảnh, mình cần xem nữa. Nhưng mà nhìn chung là sensitivity peeling là ok. Chỉ có là có thể là để cẩn trọng ấy thì em dùng một lần một tuần trước đã rồi tăng tần suất lên sau nha.
bạn Thủy Tạ có hỏi là peel mà không bong thì xử lý như thế nào? Another question, when we do the peeling but we don't have the skin peel off, so what we do? Because To as I explained, neutralize, you mean to neutralize after that? That means they expect that when they do the peeling treatment, then they have to see the skin peel off visibly. Okay. It's not always obvious. It's not always obvious. For example, not all the peelings do cause a skin peel off like that. Most of the times we have an exfoliation that is not visible, but you will see the skin gets smoother and lighter and brighter and renewed without seeing it peeling off like that. It's even sorry? more. It's more safe because when you cause a peel off like that, it means that you have a really deep, medium and more peeling used. So you take the risk to cause irritation, more irritation, or not always tolerable to every skin type. Okay. But of course, we may use them all according to the situation we have. We like every pill to be used. We need them all, but we need them in specific cases every time. You will not see to the Elements or the Amazon line any peel off like that. But you will see in Amazon when you leave it for a long time, or when you use the 80%, for example, the glycolic 80%. 70%. The 70%, sorry, yes, the 80% is the lactic. But not always you see this peel off. It doesn't matter. It doesn't mean that it does not work. Quite the opposite. You will feel the difference anyway. Okay. Câu trả lời cho bạn Thủy Tạ này là không nhất thiết cứ peel là phải bong. Quan trọng là bạn thấy cái kết quả ở trên da của khách hàng sau thời gian đó như thế nào. Thứ nhất là da sẽ mượt hơn, thứ hai là da sẽ sáng hơn. Thế còn đâu cái sản phẩm mà các sản phẩm của GA họ không thiết kế để tạo thành những cái sản phẩm mà bong mạnh đến mức mà bạn thấy từng mảng da một nó bong ra. Nếu những cái sản phẩm mà ở nồng độ cao, ví dụ glycolic hoặc là lactic mà 70-80% đấy thì nó có thể làm bong, nhưng nó cũng chỉ bong ở cái dạng bong mủn ra thôi, trừ trường hợp bạn để cái peel trên da quá lâu nhá. Thế còn thì thậm chí là thế giới bây giờ cái xu hướng là người ta trông đợi ở cái là gì, là peel nhưng không bong mà vẫn cho được cái kết quả như mình đạt được mà mình mong muốn, thì như thế nó sẽ an toàn hơn rất nhiều, giảm được rất là nhiều các loại nguy cơ, ví dụ nguy cơ kích ứng, ví dụ như là nguy cơ bị viêm da hoặc là tăng sắc tố đấy. Thế cho nên là làm sao để mà có hiệu quả nhưng mà tác động nhẹ nhàng nhất có thể. Ok. Another questions. She asked why the peeling in the element line could neutralize by themselves. It's not very it's not a high concentration. Tại vì là cái câu hỏi tại sao là tự trung hòa ấy, thì là bởi vì là cái nồng độ của nó không cao, thứ hai nữa là pH nó cũng không thấp. Thì các bạn cũng biết là da của chúng ta, cái này tôi trả lời luôn để khỏi hỏi cô mất thời gian nhé. Cái da của chúng ta nó có xu hướng điều chỉnh pH tăng lên để về với mức cân bằng. Cho nên khi chúng ta thoa sản phẩm một lúc sau ấy thì tùy từng cái sản phẩm và nồng độ thì sau khoảng tầm tối đa khoảng nửa tiếng là các bạn sẽ thấy là da nó trở về pH cân bằng thôi. I explained already about the concentration, the pH, and also the skin pH, natural skin pH. It's closer to the skin's pH, so you do not have to neutralize. Okay. And it trends to balance by itself the skin. Exactly. It's not a severe peeling situation, so we do not have to. It's necessary that it stays on the skin for longer because we have other active ingredients, as we said, inside, so we need to give it time to act. So we do not want to neutralize it. Và chúng ta GA đã thiết kế những cái sản phẩm để không trung hòa. Vì sao? Bởi vì ngoài các cái thành phần peel thì nó còn các cái thành phần khác. Nên chính vì thế mà nếu mà gọi là rửa đi hoặc trung hòa đi thì sẽ rất phí những anh kia. Nên chính vì vậy cho nên là họ thiết kế để làm sao nó an toàn cho da.
để nó phát huy được cả cặp đôi là axit cộng với các thành phần hoạt tính kia. Câu hỏi tiếp theo này, vậy mình dùng exfoliating enzyme lên vùng mắt thay exfoliating enzyme mask được không? Được mà em, cái này trong cái hướng dẫn của sản phẩm là có nói rồi nhá. Có thể em xem lại slide trước đó không? Không biết slide nào nữa, chắc là sau bạn hỏi cả tổng thể cái video đi. Bảng giá này. They ask if we could use the purification peeling after acne extraction or not. Yes, I think so. Yes, why not? Yes. Acne extraction of the sebum, The comedone. a deep cleansing. Yes, of course you can. Yes. Yeah, purification peeling, bản thân trong purification peeling bạn thấy có salicylic acid, azelaic acid có khả năng kháng khuẩn mà, thêm retinoid nữa, cho nên là nó sẽ là cái sản phẩm mà sau khi mà bạn nặn xong mụn ấy, là bạn bôi cái này lên nó còn diệt khuẩn luôn cho bạn. Bạn khỏi phải bôi sản phẩm diệt khuẩn vào ấy. Quay lại màn hình purification peeling xíu nhé. Cái này chắc là bỏ qua nhé, sau bạn xem lại cả video nhé. Let me find out the question because they have some other comment, like they ask the price list, they ask the policy to be become agent. So I have to select the questions for us. Okay, take your time. So bạn Tiến hỏi về cái da nám mỏng yếu laser lộ mao mạch có peel được thì peel được em nhá, lúc nãy vừa trả lời rồi đấy. Oh, many people ask about the price list. Okay, it's normal, I guess. Another questions. If they have the dehydrated skin and because it's too dehydrated, the skin peel off, could we use the peeling, repair peeling to get the hydration, to hydrate the skin? You can use the repair. The protection is even better because it will give hydration at the same time. But of course, you can use the repair because also it gives a reparation. I believe that the protection is even more appropriate. Okay, but how do you think? Because the skin is very dehydrated, and I think it could become sensitive and very sensitive. So do you think we could use the peeling immediately, or we should give some days to recover, to heal the skin with other ingredients? You know, it will not take any ingredient unless we peel it a little off, so we give it a chance to absorb hydrating factors. Okay. You could either use sensitivity peeling or protection peeling. Okay. At the same time, it has urea, which is a smoothing factor, a hydrating factor, and at the same time peel off a little yes, so that after that you can give hydrating products, for example, a hydrating mask, a serum or something to help the skin, and little by little it will get rid of dead cells and absorb hydrating factors at the same time. It does not need one application only. Maybe it will take time to achieve. Cái câu hỏi này của bạn Hồng Anh và có cái phần trả lời khá hay này. Em có 3 lựa chọn về sản phẩm peeling cho trường hợp này. 1 là repair peeling, 2 là sensitivity peeling và 3 là protection peeling. Thì tùy vào cái mức độ nhạy cảm của cái da, bởi vì lúc này là khô bong và da mất nước, cho nên là em sẽ có thể có cái khả năng là da rất nhạy cảm. Thì trong cái trường hợp đó thì em nên dùng sensitivity. Nếu trong trường hợp ở mức độ vừa phải, tức là không đỏ không nóng, chỉ là bong thôi, thì lúc này thì cô khuyên là em nên chọn protection peeling. Tại vì bản thân cái protection peeling nó vừa giúp giữ nước, nó lại vừa giúp cấp nước vào da. Cô tin là nó sẽ mạnh hơn so với cái repair peeling nha. Đó, và chị có hỏi là thế thì có sợ là trong trường hợp da bong mà lại bôi cái sản phẩm peel vào nó dễ kích ứng không? Bởi vì lúc này da bong và khô và mất nước thì thường là đi kèm với yếu tố nhạy cảm. Nhưng cô có nói rằng là nếu mà da khô bong ở mức độ bình thường, mức độ nhạy cảm không quá cao, thì thậm chí cái việc khô mà da bong đi nó còn giúp cho sản phẩm thẩm thấu tốt hơn.
Thế và sẽ không thể nào là một lần mà bôi cho khách xong là xong luôn nha, sẽ cần có thời gian. Thế nhưng mà qua một vài lần thì sẽ thấy là nó cải thiện dần. Và khi mình peel xong thì sau peel sẽ là sử dụng những cái sản phẩm để cấp ẩm. Và ngoài ra thì chính trong các sản phẩm peel này là nó cũng đã có những cái thành phần cấp ẩm, ví dụ như là urea ở trong đó. Thì cho nên là mình cũng sẽ không ngại, tức là cái sản phẩm nó sẽ tác động dần dần và sau đó các cái vẩy bong của da nó sẽ giảm đi nhá. Đó, nếu mà em cần mạnh về nước thì protection nó sẽ hợp lý hơn là repair. Mình đẩy nhanh tốc độ. Báo cáo hay quá. They ask about the records of the webinar. Okay. Yeah. Another questions. She asked, AHA is mostly work on the skin surface. So if glycolic acid, because of the small molecule, could go deeper. So what is the advantages of the glycolic acid comparing to other one in the group of AHA? Or yes, that is has more risk of irritations? it has more irritation when we leave it longer and we have a high concentration and we have a low pH as usual. The other two, lactic and mandelic, rest superficially. It does not penetrate as deep. So the glycolic can do a regeneration of the skin from the deeper layers of the skin surface. While mandelic, for example, stays up and only regenerate a more superficial layer of the skin. Okay. If we have, for example, a very deep discoloration starting, we have it for too long and we have been exposed for many times to the sunlight and it has become very dark, then the mandelic won't be enough to remove it because it's not as superficial. We have to find something to go deeper and exfoliate deeper. Ok, bạn Việt Hương có còn ở đây không nhỉ? Có còn đang học không? Cô trả lời cũng rất là hay nhá. Tức là như thế này, các sản phẩm peel thì nó sẽ có cái mức độ đi sâu nông khác nhau, nó phụ thuộc vào, thứ nhất là thực ra là nó sẽ phụ thuộc vào cái độ dày của da mà em lựa chọn. Bởi vì là vấn đề của em nó nằm ở đâu thì em cần phải tìm cái sản phẩm để nó đi được đến cái đích chỗ đấy để nó xử lý. Nếu như là lactic hay là mandelic thì nó chỉ nông trên bề mặt, nhưng nếu như cái rối loạn sắc tố, ví dụ là như thế, nó nằm ở dưới sâu thì em bắt buộc em phải dùng đến glycolic nó mới đi xuống đến đấy để nó lấy đi được. Em hình dung không? Nên là chính vì thế cho nên nó tùy vào cái da và tùy vào cái vấn đề mà mình chọn cái loại peel nông hay là peel sâu. Chứ đương nhiên là peel sâu ấy, thì peel sâu hơn, mạnh hơn ấy, thì nó sẽ có rủi ro hơn, rủi ro kích ứng cao hơn. Tuy nhiên nếu em kiểm soát tốt về mặt thời gian, em kiểm soát trước, sau và trong khi mình làm, và thậm chí là các sản phẩm sau khi bị trị liệu ấy mà em có đầy đủ thì em sẽ giảm được cái rủi ro đấy. Nhưng mà còn nếu mà em cứ muốn dùng những cái sản phẩm nhẹ ấy, thì em không đạt được đến cái đích đấy và cái vấn đề của em không giải quyết được đấy. Thế cho nên là thằng lactic hay thằng mandelic thì nó sẽ giải quyết những vấn đề trên bề mặt. Thế còn đâu glycolic, những cái vấn đề nặng hơn, nghiêm trọng hơn, hoặc da dày hơn, sần hơn, hoặc là cái vị trí của nám nó xuống sâu chứ không phải nó ở nông, thì em phải dùng đến glycolic nhá. Bạn Việt Hương nhá, nếu em còn ở đây thì em cho chị cái số 1 cái. That's fine, and no more questions, I think so. They asked about the slide, they asked about the record only. Another question. She asked, she used the mandelic peel for the clients, and after 1 week, the client has the red area on one cheek. Before the treatment, after the doesn't have, but 1 week after, and then she gave the vitamin B complex, but the situation became even more severe. So that's really peculiar because mandelic is not. How was it before? Was it a very sensitive skin? Did it have any pill before, chemical peeling before? For example,
Did we leave? Did the professional leave the Mandelic for too long on the skin? But if the reaction after 1 week, I think we have to ask more questions. To Yes, find exactly, out if because something else or she has something was else it in 1 week. Yes, maybe it was exposed to the sunlight without protection, or a lot of things could have been taking place. Yeah. But it's really peculiar that the vitamin B didn't work, because we have to see the details on that. I'm not sure I know everything that I need to know I will ask to her give an take a answer. picture and discover more about this case to save time. Bạn Trang nhé, trường hợp khách của em tốt nhất là em khai thác thêm thông tin, bởi vì sau 1 tuần rồi mới bị mà lại đỏ ở một cái đốm một vùng thôi ấy, thì có khả năng là trong cái 1 tuần đấy họ dùng thêm cái gì đó, hoặc là họ không bảo vệ tốt cho cái vùng da đó chẳng hạn. Đương nhiên không loại trừ khả năng là trong cái quá trình trị liệu ấy, thì nhân viên của mình đã làm mạnh hơn ở tại cái vùng đấy, nhưng mà sau 1 tuần nó mới phản ứng, thì chị nghi rằng là nó liên quan nhiều đến những cái nguyên nhân sau, tức là cái quá trình sau này bạn chăm sóc như thế nào đó. Thì cái trường hợp này nó cần phải đặt thêm nhiều câu hỏi để mà gọi là khai thác thêm thông tin thì mới có thể trả lời được. Nên là trường hợp này bạn Trang gửi thêm hình ảnh và liên hệ với GA để trao đổi, và có thể gửi hình ảnh cho cô nhé. Em gửi cho chị đi, xong chị sẽ gửi cho cô để mà cùng phân tích nha. Another question, nám tổn thương bị lộ mao mạch bên dưới da nền đỏ nhẹ, sạm đen thì có peel được không? Vẫn là cái câu của bạn Tiến đã trả lời rồi em nhé, peel được nhá. Có bạn nào hỏi là chương trình ưu đãi này áp dụng đến khi nào? Ưu đãi của cái hôm nay thì chỉ áp dụng trong duy nhất ngày hôm nay thôi các bạn nha. Còn có bạn hỏi về cái chương trình tham gia tour ấy thì chắc là liên hệ với bạn sale, tôi cũng không nắm được lắm về cái thông tin đâu. D3 và B9 dùng như thế nào là tối ưu? Another one, she asked about how to optimize the D3 serum and the B9 serum. How to optimize when we apply the products. The D3 serum is mostly for irritation skin, like rosacea, for example. It helps very much to enforce the skin against the UV radiation. It helps very much in general to build a healthy skin. But B complex is a miracle to any irritation. It's a miracle to the folic acid, you mean? Yeah. Yeah, only the folic. I meant the complex, but the folic acid is a completely anti-irritating. It helps very much to oily skin types, very, very much. It will reduce the inflammation. It helps very much with inflammation. I would say that mostly folic acid is for oily, inflamed, sensitive skin types. Well, D3 is for rosacea and other types of sensitivity skin types. Ok. Nhá, để tối ưu cái D3 và B9 nhá bạn Hạnh nhá. Thì em lưu ý này, cái thằng D3 ấy nó sẽ mạnh hơn về cái việc là giảm đỏ và giảm những cái hiện tượng ví dụ như bị rosacea đấy, tức là chứng đỏ da ấy, thì cái D3 nó sẽ phát huy tác dụng tốt hơn. Và bên cạnh đó thì D3 nó có cái khả năng là làm khỏe da để chống lại cái việc mà cái tia UV nó tấn công vào da, vì nó có khả năng là chống được cả UVA và UVB. Thế cho nên là cái D3 ấy, nó thiên về cái hướng làm khỏe da, và em dành cho những cái làn da hỗn hợp cho đến khô chẳng hạn, hoặc là những cái làn da mà bị cái chứng đỏ da, thiên về cái hướng đấy. Còn B9 thì cực kỳ tuyệt vời nếu em dùng với da dầu và những cái da mà bị kích ứng hoặc là da bị viêm sưng. Thế cho nên là B9 nó sẽ thiên về cái hiện tượng là da kích ứng này, da dầu, đặc biệt là da dầu và da mà dễ bị viêm nhiễm. Nhưng còn sang viêm thôi nhé, còn đâu sang đến dạng mà gọi tình trạng đỏ mãn tính thì nên dùng cái D3 nhé. Đấy thì đấy là trả lời cho bạn Hạnh này. Bác sĩ Thủy có hỏi chương trình hôm nay có được hỗ trợ đào tạo không? Ý em nói là chương trình khuyến mại hả? Nếu mà lấy hàng ấy hả? Chắc chắn, tức là không phải chỉ chương trình này mà tất cả các chương trình của GA, nếu mà các bạn trở thành đại lý thì các bạn sẽ được đào tạo về sản phẩm nha, và để ứng dụng. Và bên cạnh đó có thể đào tạo cho nhân viên các bạn về kiến thức về da nữa, để cho họ hiểu được rõ hơn, sâu hơn, thì lúc đấy ứng dụng mới gọi là hiệu quả được. She asked about the deep pigmentation spot. That means it's from in the dermis, not only on the epidermis.
So which pill we could use for this kind of I would say salicylic azelaic or salicylic alone, or glycolic in a high concentration to be sure, because salicylic azelaic has also the ability to reduce the coloration. The more the time you leave it on the skin, it becomes a deeper skin peeling. For example, if you leave it for the maximum time, or even if you increase the time, then you make the superficial peeling become a middle depth peeling. So the time plays a crucial role to how deep the peeling is taking place. Okay. Peel ấy, thì em có thể lựa chọn 3 sản phẩm, một là cái hỗn hợp salicylic azelaic, hai là salicylic và ba là glycolic để mà xử lý cho các cái loại nám này. Thì với cái sản phẩm mà salicylic azelaic nó tương đối nhẹ nhưng nó có cái hiệu ứng làm sáng rất là tốt, thì để mà làm cho nó được sâu hơn và mạnh hơn em để thời gian lâu hơn thôi nhá. Đấy, thế còn nếu mà em dùng glycolic thì phải tuân thủ theo cái thời gian, bởi vì cái thời gian quy định, bởi vì là nếu không thì nó sẽ nguy hiểm và nó có thể là gây bị mạnh quá. Another suggestion that we often use for our clients is we use the brightening from the Amazon Mesotech, but we do the injection. Because that's true. I mean, I just thought of all the pills we have. Of course, there are other treatments if we put it on the table. Yes. There are many other. The brightening is excellent. Yes, because we have the mesotherapy also to go even deeper. Yeah. Chúng ta còn có một cái giải pháp khác nữa, vì hôm nay tập trung vào cái chủ đề peel thì trả lời với bạn Tiến thế thôi. Nhưng còn ngoài ra ấy, thì cái dòng Mesotech với cái sản phẩm brightening ấy, nếu trong trường hợp nám chân ấy, thì thậm chí là có thể tiêm vào đấy luôn. Thì nó cải thiện cũng khá là hiệu quả đấy. Thì đương nhiên là nám thì ít khi mà chỉ có mỗi nám chân đinh lắm, mà có cả nám hỗn hợp nữa. Thì trong cái trường hợp ý là em xử lý bề mặt trước bằng các cái sản phẩm, các loại peel hoặc là retinoid. Thế còn đâu sau đó rồi đến khi mà những cái nám nông ấy nó đã giảm đi rồi, chỉ còn lại cái anh cứng đầu thôi, lúc này thì em có thể dùng cái brightening nha. Brightening tiêm toàn mặt thì không tiêm được vì đau lắm, nhưng mà nếu mà tiêm vào các đốm thôi thì cũng cái số lượng mũi tiêm không quá nhiều thì chắc là khách hàng cũng ok thôi. Phục hồi da giãn mao mạch sau laser lột tẩy này, thoa bôi complex này, đến bioplacenta serum. She asked about how to recover, to heal the thin skin with broken capillary after laser or treatment or peeling treatment. Which products we use? She asked if we can use B complex, vitamin B complex with the bioplacenta serum and the repairing cream, Hydra repairing cream. Good. Okay, bioplacenta is a great serum for this situation. Also, the ceramides serum will help to build the barrier function to help the skin, give it time to get the thickness it wants. Okay. And of course, the repairing cream, any hydrating cream, collagen elastin cream, for example, to help a little with the form of the collagen and elastin fibers inside. A repairing cream, I think, is the best now to give it time to self-repair at the time. Với những da như thế này thì có hai việc cần làm. Một là em thúc ở phía bên dưới, nhưng thứ hai nữa em phải để cho làn da có thời gian để nó tự phục hồi chính nó. Mà muốn làm như vậy ý, thì cái gợi ý của cô ấy dành cho em ý, thì sẽ lại bioplacenta ok nha. Nhưng bên cạnh bioplacenta em nên dùng ceramide serum. Đây cũng là một cái sản phẩm mới mà mình đang chưa có trong cái danh mục hàng đâu. Thì cái ceramide serum ấy là nó sẽ giúp là củng cố cái độ khỏe ở trên thượng bì, cụ thể là tạo ra cái hàng rào bảo vệ rất là tốt cho trên bề mặt, để anh ở dưới anh ấy hoạt động được một cách yên ổn. Để tưởng tượng là như thế. Để bên trên có thằng bảo vệ rồi, cho nên ở dưới là nó cứ thế là nó phát huy thôi. Thế thì hai việc cùng làm thì em nên chọn là ceramide serum cộng với lại bioplacenta. Thế còn kem ấy thì Hydra repairing cream ok, tức là những cái kem nào vừa cấp ẩm vừa tăng cái kết cấu của da, ví dụ như là những cái mà liên quan đến tăng trưởng collagen elastin cũng ok nha. Ví dụ kem Hydra correct cream của Kronos cũng ok, tại vì nó cũng sẽ yes, Kronos cream, even Kronos cream even
other serums like Yeah. hyaluronic acid serum, or there are many products that the client could use to give time the skin. Yeah. Đấy, nhưng mà quan trọng là phải cho da nó có thời gian để nó tự làm dày chính nó. Thì trong quá trình mà cho nó thời gian thì mình cũng phải cho nó cái điều kiện để mà nó hoạt động tốt. Được chưa bạn Tiến? Trả lời Tiến rồi nha. Sau peel bao lâu thì mình đưa các sản phẩm ức chế nám vào? How long after the peeling for the pigmentation then we could give the products having the anti the pigmentation inhibitations properties. I don't understand the question again. You mean after a peel? After the peel? Yes. For pigmentation skin, we should use Yes. the cream or serum having the pigmentation inhibitor. Oh, okay. You can start using it after a few days. The first week, we suggest that you use calming products like the Calming Bliss and Repair Gel. But after that, you can start with your own products like the brightening or all the other products that you use. 1 week with the Calming Bliss and Repair Gel? Yes, I would say 1 week, that we give the time for the skin to heal itself from the peeling. And yes. Do you think that is too much or not? Normally we give only 3 days here. Okay, it depends on the skin. It depends on the skin. When you see that it is okay, we only give the treatment of the pills can be repeated once a month, or depending on the pill, of course. But when you do it on a skin that is very well tolerated skin, you feel that there's no irritation after 2 or 3 days. Yes, of course, it can start, especially if he has used the biocellulose, Calming Bliss, Repair Gel, and everything is okay. Yes. Okay. It can start. Tiến ơi, cái câu hỏi của em ấy thì cô ấy bảo là nó tùy vào cái mức độ peel, có những cái loại peel 1 tháng mới được peel 1 lần. Thì em sẽ tính thời gian cộng thêm với lại em quan sát trên da của khách để em cho khách là bao giờ dùng. Nhưng mà thông thường sau peel thì mình sẽ dùng Calming Bliss và Repair Gel với cái mặt nạ biocellulose mask. Thì hiện tại là quy trình ở Việt Nam mình đang ứng dụng là 3 ngày, nhưng tất nhiên là mình cũng còn phải phụ thuộc vào cái da đấy, xem là em quan sát xem da còn bị đỏ không, còn bị bong không, còn bị rát, bị các cảm giác của khách hàng. Nếu ok rồi thì em chuyển sang cái kem kia, cái kem có tính ức chế. Còn nếu mà em vẫn cần phải làm dịu tiếp, em vẫn cần phải sửa chữa cái tổn thương để cân bằng lại da, thì có thể em phải kéo dài đến tận 1 tuần. Nó tùy thuộc vào em peel như thế nào và cái nền da đấy, da khỏe hay da yếu, da mỏng hay da dày nha. Đấy, thế còn đâu nếu như mà khách không đến spa được mà điều trị từ xa thì em xem ảnh để mà em phân tích ra, và sau đấy em chọn 1 trong 6 cái loại peel mà hôm nay mình nói đấy. Nhá, cả 1 trong 6 loại peel đấy em đều có thể sử dụng và kê cho khách về nhà được. That's fine. Okay. Are you tired? Oh, it's okay. It's okay. It's a pleasure because I see so kind words here on the chat. They all thank me and I thank them. They are so kind. Thank you all. Really. Tôi cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người cảm ơn cô rất là vui. Chị có hỏi tôi có mệt không? Bởi vì bình thường ấy thì các cái khóa học ở bên kia họ chỉ tổ chức khoảng tầm hơn 1 tiếng thôi, chứ không có dài như bên mình đâu. Chắc sau bên Việt Nam đã nói là rút kinh nghiệm rồi đấy, nhưng mà có điều là cái khóa này thì mình còn phải thêm thời gian dịch ý, cho nên là nó bị tăng gấp đôi lên. Okay, so I think we could stop here the Okay, webinar. okay, Lynn. And mọi người có thích khóa học này không? Sorry. No, I ask people if they like this webinar. Okay, I would like to know. I hope it's helpful for them. It's nice to see faces from Vietnam. They like the training. I know, because many people ask the records and the slide. That means they. So I hope they get and they get some help from this, and it will give them answers to questions. So
That's why we plan and we do it, and that's why you schedule that and you try on that and work on that. So I hope everything is working well for them. Yeah. And Hy for vọng you, rằng là Lynn. cái buổi học có nhiều thông tin bổ ích và giải đáp được cho các bạn một số những cái thắc mắc, hoặc là đại khái là có những cái thông tin mà giúp ích cho các bạn trong cái công việc mà các bạn ứng dụng về sau. Okay, so we Okay. stop the training here. Thank you so much. So Em cảm ơn